Ai cũng biết xem bói duyên phận trước cửa cục dân chính là đèn phá đám. Mà người đàn ông trước mắt này không chỉ muốn xem, còn dùng 3 quẻ hủy đi 3 mối nhân duyên. Này thầy bói, anh xem cho tôi chút đi. Cuộc hôn nhân này có kết được không? Kỳ Vọng Xuyên nghe vậy từ từ ngẩng đầu lên. Ngay khoảnh khắc anh nhìn vào khuôn mặt cô gái, đôi mắt khựng lại, bớt nói nhảm đi. Làm sao anh biết được? Lúc này trên mặt cô đang bao phủ một luồng khí đen nhạt, làm hỏng hết sắc diện của cả khuôn mặt. Cô gái, tôi thấy cung phu thê của cô tối tăm. Em rằng đoạn duyên phận này không hề mỹ mãn như vẻ bề ngoài đâu. Này, anh nói năng kiểu gì thế hả? Ngày đại hỷ của người ta, nói lời nào tốt đẹp chút không được sao? Lời tốt đẹp là lời giả dối. Cô có muốn nghe không? Hừ. Vậy anh nói thử xem không mỹ mãn ở chỗ nào. Ánh mắt Kỳ Vọng Xuyên rời xuống mũi cô gái. Trong tướng số, mũi là phúc tinh của phụ nữ. Mũi của cô cao thẳng, đầy đặn. Đầu mũi có thịt, vốn là tướng vượng phu ích tử rất tốt. Nhưng lúc này chóp mũi của cô sắc tối sầm. Đây gọi là tài bất phối vị, nghĩa là người mà cô gửi gắm. Vận tài lộc đã cạn, bề ngoài mạnh mẽ, nhưng thực chất nợ nần chồng chất. Lời vừa thốt ra, sắc mặt cô gái liền thay đổi. Gần đây bạn trai cô đúng là có nhắc đến vài lần về việc xoay vòng vốn của công ty gặp khó khăn, nhưng lần nào cũng bảo không sao, đã giải quyết xong rồi. Không thể nào, cách đó không xa, người bạn trai đang xếp hàng. Nghe thấy cuộc đối thoại bên này, anh ta bước nhanh tới chắn sau lưng cô gái, vẻ mặt đầy giận dữ. Anh bị sao vậy hả? Chúng tôi tốt bụng ủng hộ việc làm ăn của anh, mà anh ở đây nói bậy bạ trù ẻo chúng tôi. À, vị tiên sinh này, tôi thấy ấn đường của anh, tức là khoảng cách giữa hai lông mày đen kịt, có thể đè xuống dưới. Đây chính là điểm báo tai họa sắp giáng xuống. Nhẹ thì thị phi kiện tụng, nặng thì có họa lao tù. Xem tiếp cung thiên di của anh, nơi này đại diện cho việc giao thương bên ngoài. Ở đây có một đường vân dọc lún sâu vào trong. Trong tướng Pháp gọi là nhất mã thủ trảm, chứng tỏ gần đây anh có một khoản làm ăn phương xa vô cùng quan trọng. Nhưng kết quả cuối cùng em là công dã tràng, thậm chí còn vì việc này mà rước họa vào thân. Người đàn ông nghe đến đây, trên trán rịn ra những giọt mồ hôi lạnh li ti. Đợt trước anh ta đúng là có bay ra nước ngoài, bàn được một đơn hàng lớn mà anh ta ngỡ là có thể giúp công ty cải tử hoàn sinh. Tướng tùy tâm sinh, làm sao sai chạy được. Tất cả bại tướng trên mặt anh đều bắt nguồn từ một việc mà anh tưởng là thiên y vô phùng, nhưng đã sớm để lại dấu vết trên mặt anh rồi. Tôi chỉ có thể nói với anh, 2 chữ lừa lọc đã khắc lên mặt anh rồi. Còn anh lừa ai? Lừa bao nhiêu? Trong lòng anh tự biết rõ. Cái tướng mạo này một khi bị kích phát, cơm nhà nước là chắc chắn phải ăn rồi. Tôi dỗ dành người phụ nữ đó kết hôn, chính là để cô ta cùng gánh chịu khoản nợ khổng lồ sau khi cưới. Thật sự tính ra được sao? Đừng nghe anh ta nói bậy. Có phải nói bậy hay không trong lòng anh tự hiểu. Cô gái, quẻ đã xong, hôn lễ này có kết hay không? Cô tự quyết định đi. Lúc này cô gái ngơ ngác nhìn vị hôn phu, nhìn vẻ mặt trốn, tránh vào mồ hôi lạnh không ngừng tuôn ra của anh ta. Cô bỗng nhớ ra điều gì đó, mạnh dạn giật lấy chiếc cặp công văn của người đàn ông, điên cuồng lục lọi bên trong. Cô lôi ra một sấp tài liệu. Người đàn ông vừa đi được vài bước, những con số trên đó khiến cô gái hoa mắt chóng mặt. Đây đâu phải là xem bói, đây là vạch mặt người ta. Trời à, tục ngữ nói thà phá 10 ngôi chùa chứ không hủy một mối hôn nhân. Bỏ đi, bỏ đi. Xem cho tôi với. Đại sư, đây là 10.000, ngài xem giúp tôi. Duyên phận của tôi thế nào? Kỳ Vọng Xuyên nhìn sắp tiền đó. Một lúc sau đám đông xôn xao, anh khẽ nhíu mày. Tiên sinh, tướng mạo của ông có chút kỳ lạ. Hử, kỳ lạ chỗ nào thế? Cung tử tức của ông đầy đặn sáng sủa, thế thiếp hồng nhuận, chứng tỏ duyên con cái của ông rất sâu dày. Mà ông cũng là người hiếu thảo. Người đàn ông trung niên nghe xong thì trên mặt cười híp cả lại. Đại sư, ngài thật là thần thông. Con trai tôi tháng trước vừa đổi cho tôi chiếc xe mới, đúng là rất hiếu thảo. Ông có ảnh của người nhà không? Có, đây, ngài xem đi. Kỳ Vọng Xuyên nhìn ảnh trên điện thoại, lại nhìn người đàn ông. Lạ thật, cung tử tức của ông tuy tốt, nhưng khí sắc của cả người ông lại không khớp với khí sắc của cung tử tức. Giống như một mảnh ruộng tốt, nhưng cây trồng lại là của nhà người khác. Đại sư, ngài nói thế là ý gì? Tiên sinh là người làm ăn nhỉ? Phải, có làm chút buôn bán nhỏ. Vậy bình thường ông cũng biết nhìn người. Có bao giờ nghĩ qua, ông và vợ đều là mặt vuông hàm rộng, mà con trai ông sao lại sinh ra khuôn mặt trái xoan, mày thành mắt tù thế kia? Người đàn ông trung niên ngẩn ra. Vấn đề này không phải là không có người nhắc tới. Hàng xóm láng giềng cứ hay đùa bảo vợ ông đẹp, sinh con trai chẳng giống ông chút nào. Ông cứ ngỡ đó là lời khen ngợi, nên không nghĩ nhiều. Trái lại, có duyên huyết thống truyền thừa, xương cốt là gốc rễ, khung xương là nền tảng. Khó sửa đổi nhất, độ cao xương mày của con trai ông, độ rộng của xương hàm, không có chỗ nào giống ông và vợ cả. Cái tướng mạo gốc rễ không hợp này rất bất thường. Kỳ Vọng Xuyên nói xong liền không nói thêm nữa. Anh không bảo con trai ông không phải con ruột, chỉ ra những điểm nghi vấn trên tướng mạo. Con trai lúc nhỏ cứ bị nói là giống ông hàng xóm, đã dọn đi từ sớm. Vợ đối với mình ngày càng lạnh nhạt, còn cả con trai nữa. Lý do mà nói chẳng có điểm nào giống
lúc mình còn trẻ. Nghĩ đến đây, đầu óc người đàn ông trống rỗng. Ông ta loạng choạng lùi lại 2 bước, ngồi bệt xuống đất. Không giống, quả thực không giống. Đám đông xung quanh im lặng một hồi. Sau đó bùng nổ những tiếng kinh hô kìm nén. Lại một nhà nữa. Vị đại sư này vừa mở miệng, lại có một gia đình sắp tan nát rồi. Kỳ Vọng Xuyên ngó lơ mọi thứ xung quanh. Ánh mắt anh xuyên qua đám đông tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Không lâu sau, một người giúp việc, dắt một ông lão tóc bạc trắng, đi tới. Đại sư, đến lượt chúng tôi rồi. Ngài xem giúp tôi và lão Trương. Cuộc hôn nhân này của chúng tôi liệu có tốt không? Để cầu chút may mắn, Kỳ Vọng Xuyên chỉ nhìn người giúp việc đó một cái, sắc mặt liền trầm xuống. Bà kia, gò má bà cao nhọn, sống mũi gồ lên, môi mỏng dính, là tướng bạc tình khắc nghiệt, trông trắng nhiều hơn. Trông đen, gọi là mắt tam bạch. Sách có câu mắt tam bạch tâm không thiện. Thứ ba cầu không phải duyên phận, mà là nhắm vào gia sản của ông cụ này đúng không? Ông ngậm máu phun người. Chúng tôi là thật lòng yêu nhau. Lão Trương, ông mau nói với đại sư đi. Nói xong bà ta dùng sức nhéo mạnh vào cánh tay ông cụ. Ông cụ bị nhéo đau điếng, ngài có thể phán. Tán tài đồng tử cao cấp đấy ông cụ ạ. Cung điền trạch của ông rộng rãi đầy đặn, gia cảnh không tệ, ít nhất là có một căn nhà. Nhưng hiện tại, trên cung điền trạch của ông bao phủ một tầng khí đen kịt. Đây là điểm hung tu hú chiếm tổ cò. Có kẻ đang mưu đồ căn nhà của ông. Bà ta dỗ dành ông kết hôn giả để bà ta đứng tên vay tiền mua nhà cưới cho con trai bà ta. Chỉ cần sổ đỏ đổi tên bà ta. Ngày hôm sau ông sẽ phải cuốn gói ra đường. Ông coi bà ta là cứu tinh hay là kẻ đến diệt xương mình đây? Tôi không có, mê mơ. Trong lông mày trái của bà có một nốt ruồi gọi là Mai Lý Tàng Châu. Vốn chủ về phú quý nhưng sắc nốt ruồi của bà lại đen xỉn. Hình dạng không tốt, là nốt ruồi ác hại. Người có tướng nốt ruồi này chuyên lừa gạt lòng tin của người khác. Dùng chiêu này để lừa tiền dưỡng da của người già. Đây không phải lần đầu bà làm chuyện này đúng không? Câu nói này khiến người giúp việc không thể trụ vững nữa. Bà ta hét lên một tiếng quái dị, xoay người muốn chạy ra khỏi đám đông. Nhưng các ông bà cụ xung quanh đã sớm không nhìn nổi nữa. Đông loạt xông lên đè bà ta xuống đất. Cảm ơn đại sư. Nhiệm vụ xem tướng hoàn thành. Đang kết toán phần thưởng. Chúc mừng ký chủ, hoạt tính tế bào ung thư não giảm 5%. Tuổi thọ còn lại tăng thêm 30 ngày. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng tiền mặt 1 triệu tệ. Thì ra nam chính bị u não chỉ còn sống được 90 ngày. Nhưng lại tình cờ ràng buộc với hệ thống xem bói. Chỉ cần xem bói là có thể nhận được giá trị sinh mệnh và các phần thưởng khác. Ngay khi Kỳ Vọng Xuyên đang suy nghĩ, một người bước nhanh tới. Đại sư đừng đi. Tôi trả 10 vạn. Đại sư cầu xin ngài xem cho tôi một quẻ. Xin lỗi, mỗi ngày chỉ xem 3 quẻ, quá giờ không tiếc. Ây, đi chưa được bao xa, trong đầu lại vang lên âm thanh máy móc. 1. Nhiệm vụ mới, địa điểm tại cổng đội Nha Môn, sự kiện. Hàng ngày từ 23 giờ đến 1 giờ sáng. Phương thức, bói bài ta dâu. Ẩn ý trong vụ án mạng, mục tiêu, tiếp đón 3 khách hàng và bói chuẩn xác. Vụ án cũ về bài ta dâu trước cổng đội Nha Môn. Hừ, cái hệ thống chết tiệt này đúng là sợ mình chưa bay màu đủ nhanh mà. 11 giờ đêm, gió rất lớn, tòa nhà Nha Môn đèn đuốc sáng trưng. Kỳ Vọng xin đi tới cạnh bồn hoa nơi góc khuất bên phải cổng chính. Bày biện chỗ ngồi xong liền lặng lẽ chờ đợi. 5 phút sau, một bổ khoái trẻ tuổi đi tới. Làm gì đấy? Bày hàng à, không thấy đây là đâu sao? Đây là Nha Môn đấy, không phải chợ đêm đâu, dọn đồ đi ngay lập tức. Kỳ Vọng Xuyên khẽ động, phạn 6 nhiệm vụ mà hệ thống vạch ra. Chính là trong bán kính 10 mét này. Rời khỏi đây nghĩa là nhiệm vụ thất bại. Tôi không gây cản trở gì, tôi chỉ làm 2 việc nhỏ thôi. Hừ, 1 phút cũng không được. Mau đi đừng để tôi phải gọi người. Tiểu Trương, có chuyện gì thế? Đội phó Triệu, có kẻ bày bàn xem bói đuổi không đi. Còn viết là chuyên giải mã án mạng. Đây chẳng phải là gây rối sao? Người đàn ông đi tới trước quầy, ánh mắt lướt qua bộ bài ta dâu trên bàn, cuối cùng dừng lại trên mặt Kỳ Vọng Xuyên. Bất kể là thật hay giả, anh tìm nhầm chỗ rồi. Cản trở công vụ tôi có thể tạm giữ anh đấy. Tôi có manh mối. Manh mối gì? Chưa bói nên chưa biết. Dẹp đi, mau cút cho tôi. Ngay lúc này, một người phụ nữ loạng choạng lao tới. Đồng chí, có tin tức gì chưa? Con gái tôi đã tìm thấy chưa? Lý phu nhân, chị bình tĩnh lại đã. Chúng tôi đang rà soát camera. Anh em đội 2 đều đang ở ngoài tìm kiếm. Có tin tức gì sẽ thông báo cho anh chị ngay. 48 tiếng rồi. Các anh bảo thời gian vàng là 48 tiếng. Bây giờ sắp hết thời gian rồi, mà một chút manh mối cũng không có sao. Triệu Nghị im lặng. Đúng là không có manh mối thật. Cầu xin các anh hãy cứu Mẫn Mẫn. Nó mới có 7 tuổi thôi. Triệu Nghị hít một hơi sâu đang định nói gì đó. Muốn tìm người thì rút một lá bài đi. Câm miệng, lúc nào rồi còn ở đây thêm phiền. Anh bói được à? Anh bói được con gái tôi ở đâu sao? Lão Lý, hắn là kẻ lừa đảo đấy. Kỳ Vọng Xuyên ngẩng đầu nhìn Lý Quốc Cường.
Trên đỉnh đầu Lý Quốc Cường không có luồng khí đen đại diện cho việc mất người thân. Không lấy tiền, dùng tay trái kinh bài đi. Một lá thôi, Lý Quốc Cường run rẩy đưa tay trái ra. Ông ta khựng lại trên sấp bài một lát, rồi rút ra một lá từ chính giữa, ba kiếm. Tam kiếm chủ về đau đớn, đang dần nguôi ngoai, hoặc là một kiểu kêu cứu bị kìm nén. Điểm báo theo kiểu phân tách, Hoàng Kim Khoa giải mã trung triều. Có tiếng va chạm kim loại và mùi hóa chất nồng nặc. Người vẫn còn sống, 4 chữ này vừa thốt ra, người phụ nữ bên kia liền ngừng khóc. Lý Quốc Cường bủn rủn chân tay, ngồi bệt xuống đất. Ở đâu, ở đâu? Ở phía bắc thành phố này, nơi gần nước. Xung quanh rất trống trải, nghe thấy tiếng chuông. Hơn nữa người đưa con bé đi là người các vị quen biết. Trên người có mùi dầu nhớt rất nặng. Không phải mới dính vào đâu, mà là mùi bám lâu năm trên người. Nghĩ thử xem, ai là người phù hợp. Lão Lưu, tên thầu xây dựng đó, trước đây từng cãi nhau vì tiền công. Hắn còn nói lời đe dọa nữa. Hôm kia hắn đến nhà lấy dụng cụ. Trên người đúng là có cái mùi đó. Triệu đội lập tức biến sắc. Anh Mạnh bảo rút điện thoại gọi cho đội 2. Tên thầu xây dựng Lưu Kiến Mẫn đó, mau lập tức định vị vị trí của hắn. Triệu đội vừa gọi điện thoại, vừa lao về phía chiếc xe đỗ bên đường. Vợ chồng Lý Quốc Cường điên cuồng đuổi theo. Này, anh nhanh đi đi, lát nữa triệu đội quay lại. Nếu không bắt được người chắc chắn anh sẽ bị tóm đấy. Nếu không bắt được, nghĩa là tôi bói không chuẩn, anh cũng chẳng bắt được tôi. Vậy nếu bắt được thì sao? Bắt được chứng tỏ tôi có ích, càng không thể tóm tôi. Tiểu Trương gãi gãi đầu, thấy mạch não của người này thật không bình thường. 40 phút sau, 3 chiếc xe gầm rú lao vào sân nha môn. Hai bổ khoái áp giải một người đàn ông bước xuống. Quần áo người đó dính đầy vết sơn màu, hai tay bị còng ngược sau lưng, đầu gục xuống. Triệu Nghị đầy phấn khích. Phía sau, vợ chồng Lý Quốc Cường ôm một bé gái đang hoảng sợ. Bắt được người rồi, đúng tại nơi anh nói. Đó là công lao của các anh, tôi chỉ là một người xem bói thôi. Hừ, bớt nói nhảm đi, sao anh lại biết rõ thế? Biết tình hình mà. Không báo, hoặc thông qua thủ đoạn phi pháp nào đó để lấy thông tin, cũng là phạm pháp đấy. Tôi không hề giấu giếm thông tin. Họ vừa đến là tôi đã nói ngay rồi. Triệu Nghị nhìn chằm chằm vào mắt Kỳ Vọng Xuyên. Đôi mắt này quá đỗi bình thản như một mặt hồ tĩnh lặng. Chẳng lẽ thật sự là do anh ta bói ra sao? Quẻ này vẫn chưa trả tiền. Không cần trả đâu. Nghe vậy, vợ chồng Lý Quốc Cường liên tục cảm ơn, sau đó đưa con gái về nhà. Phía bên kia, một người phụ nữ trẻ mặc áo blue trắng bước nhanh chạy tới, tay cầm một túi hồ sơ. Triệu đội, kết quả đối chiếu DNA vụ án phân thây đã có rồi. Không có kết quả khớp trong cơ sở dữ liệu. Lại không khớp sao? Vài nam giới được sàng lọc từ kho dữ liệu người mất tích đều không đúng, khung xương thô to, mật độ xương cao, xương chậu tuy bị khuyết thiếu, nhưng góc độ đó vẫn thiên về nam giới. Nhưng tất cả nam giới mất tích đều đã bị loại trừ. Vụ án này đã kẹt nửa tháng rồi, hiện tại chỉ có phần thân là hoàn toàn không có manh mối. Kỳ Vọng Xuyên ở bên cạnh, ánh mắt dừng lại trên túi hồ sơ. Liếc qua một cái, trong lòng đã có đáp án, không phải đàn ông. Nghe vậy, mọi người đồng loạt nhìn về phía Kỳ Vọng Xuyên. Anh lại biết à? Mê mơ. Người đã ra đi là một phụ nữ. Các anh đi sai hướng rồi. Dĩ nhiên là không tìm thấy. Vị tiên sinh này, đây là giám định khoa học. Góc giữa đường kính ngang của đốt sống mảnh xương chậu của nạn nhân đều phù hợp với đặc điểm nam giới. Lên đây rút một lá bài đi, tôi sẽ cho cô biết tại sao. Triệu Nghị vừa định nổi giận, Lâm Hiển lại xua tay, đầy hứng thú tiến lên. Được thôi, tôi cũng muốn biết huyền học có thể đánh bại giải phẫu học không. Cô đưa tay tùy ý rút ra một lá bài. Nữ hoàng. Là nữ hoàng xuôi, là ảo tưởng về sự sung túc, chiến thắng. Phân tích, dùng hormone nam ngoại sinh trong thời gian dài, xương cốt phát triển lần 2, hệ thống sinh sản bị teo lại. Cô ấy là một vận động viên, chuyên về các nội dung ném đẩy, sử dụng steroid tổng hợp lâu ngày, dẫn đến đặc điểm xương cốt hóa nam rõ rệt, nên số liệu các anh đo được mới giống đàn ông. Lâm Uyển nhanh chóng lục tìm trong đại não. Tình huống này trong pháp y đúng là có tồn tại, nhưng cực kỳ hiếm gặp trong thực tế. Ngoài ra, là nữ hoàng đại diện cho người mẹ. Trước khi tắt thở, cô ấy vừa mới sảy thai hoặc vừa mới sinh con. Không thể nào, sao anh nhìn ra được? Khớp mù. Đi kiểm tra khớp mù đi. Nếu có vết lõm cũ, đó là tổn thương do sinh nở. Nếu có vết rách mới, thì đó là sảy thai. Nghe vậy, sắc mặt Lâm Uyển trở nên nghiêm túc. Xoay người chạy ngược trở vào. Triệu đội, tôi phải về khám nghiệm lại. Cô tin anh ta sao? Thằng nhóc này toàn nói hư nói vượn. Chi tiết về khớp mù tôi đúng là chưa làm tiêu bản, vì mặc định đó là nam giới. Bất kể thật ra, đây là một điểm mù. Nếu là vận động viên nữ, Phạm Sáu tìm kiếm sẽ thu hẹp lại hàng trăm lần. Nếu mà sai thì tối nay anh đừng hòng rời đi. Hử.
Bói chuẩn thành công, tiến độ ngày mồng 2 tháng 3. Thời gian còn lại 20 phút. Còn 20 phút nữa, thiếu một người. Triệu đội, hử. Lại chuyện gì nữa? Quẻ cuối cùng tặng anh đấy. Tôi có thể tính ra nút thắt trong lòng anh. Nghe vậy triệu đội quay người lại. Sắc mặt u ám như sắp nhỏ ra nước. Tôi không có nút thắt nào cả. Ai cũng có. Nhất là bổ khoái. Triệu Nghị lờ đi Kỳ Vọng Xuyên. Anh ta không cần xem bói. Anh ta chỉ cần bằng chứng. Kỳ Vọng Xuyên không cố thuyết phục. Cứ lặng lẽ ngồi đó. Thời gian từng giây từng phút trôi qua. Không lâu sau Lâm Huyền thở hổn hển chạy tới. Triệu đội, đúng rồi. Khớp mu có dấu vết tổn thương. Xét nghiệm tiêu bản thấy có dư lượng cytosine. Thật sự là của phụ nữ. Là nữ, tôi cũng đã tra hồ sơ mất tích của trường thể thao. Có một vận động viên đẩy tạ đã mất tích 3 tháng rồi. Triệu đội, hướng đi đúng rồi. 2 vụ án. Một vụ bắt người, một vụ phân thây. Toàn bộ đều bị thằng nhóc đó nói trúng. Chẳng lẽ anh ta thật sự biết xem bói? Còn 5 phút nữa là tôi ta làm rồi. Triệu đội chắc chắn không xem sao. Nghe xong triệu đội hít một hơi thật sâu, bước về phía Kỳ Vọng Xuyên. Ngay lúc đó, tiếng ma sát phanh chói tai vang lên từ ngã tư đường. Một chiếc xe còn mất lái lao với tốc độ cực nhanh, đâm sầm vào dải phân cách ven đường. Cứu người! Triệu đội phản ứng cực nhanh, gào lên một tiếng, cắm đầu lao về phía đó. Tiểu Trương ở bên cạnh cầm bình chữa cháy cũng lao tới. Kỳ Vọng Xuyên nhìn bóng lưng Tiểu Trương, thấy thấp thoáng một luồng ánh sáng đỏ hiện lên. Đừng qua đó, nguy hiểm. Triệu đội nghe thấy, nhưng Tiểu Trương không nghe thấy. Cậu ấy nôn nóng cứu người, lao thẳng đến buồng lái của chiếc xe. Tiểu Trương, quay lại mau. Tiểu Trương vừa đưa tay định kéo cánh xe bị biến dạng, chỉ nghe thấy một tiếng ầm vang trời. Cả người Tiểu Trương bị hất văng ra ngoài, ngã mạnh xuống bãi cỏ cách đó 5 mét. 5 phút sau, ngọn lửa bị dập tắt. Tài xế và Tiểu Trương cũng được đưa đến bệnh viện. Sao anh lại biết? Tôi đã nói là tôi bói ra mà. Còn lại 1 phút, triệu đội. Triệu đội không còn do dự nữa, đi tới trước bàn, đưa tay rút một lá bài từ sấp bài. Cũng chính vì sự bóp méo của pháp luật, sự mục nát từ bên trong, thông tin then chốt, khẩu đồ chơi kia thiếu một viên đạn. Triệu đội, vụ án ma túy 3 năm trước, người đưa tin của anh bị lộ. Anh luôn cho rằng là do chùm ma túy phát hiện ra, nhưng lá bài nói không phải vậy. Anh muốn nói gì? Kẻ tiết lộ bí mật, kẻ bóp cò thật sự đang ở trong tòa nhà này, và ở ngay bên cạnh anh. Trong khẩu đồ chơi của hắn đến giờ vẫn còn thiếu viên đạn đó. Nghe vậy, triệu đội chỉ cảm thấy một luồng hơi lạnh từ lòng bàn chân xông thẳng lên đỉnh đầu. Ta làm rồi, triệu đội tạm biệt. Nói xong Kỳ Vọng Xuyên quay người đi vào sâu trong màn đêm. Triệu đội đứng đó, quay đầu nhìn lại nha môn trước mặt, đứng lặng hồi lâu không nhúc nhích. Về đến nhà, đã hơn 1 giờ sáng. Tiếng của hệ thống vang lên. Số lần xem 3 quẻ hiệu quả ngày mồng 3 tháng 3, nhiệm vụ hoàn thành. Quyết toán phần thưởng, hoạt tính tế bào ung thư não giảm 100%. Tuổi thọ còn lại tăng thêm 60 ngày. Thưởng thêm tiền mặt 2 triệu nhân dân tệ. Nhiệm vụ mới được phát hành. Địa điểm, cổng trường mầm non song ngữ quốc tế Xuân Đằng. Thời gian, 16 giờ đến 17 giờ. Phương thức, mô cốt trắc tự, xem tiền đồ và thiên phú. Mục tiêu, tiếp đón 3 vị khách và xem quẻ thành công. Trước đây là cục dân chính và nha môn. Lần này lại là trường mầm non. Xem cái gì đây? Xem đứa nào sau này làm đại ca lớp à? Đúng là làm khó tôi rồi. Mai phải đi xem cho đám tiểu tổ tông đó thôi. Chiều ngày hôm sau, tại một trường mầm non song ngữ quốc tế, Kỳ Vọng Xuyên đã bày sạp từ sớm. Cách đó không xa, một người phụ nữ nhìn chằm chằm Kỳ Vọng Xuyên vài giây, lại lấy điện thoại ra so sánh. Xác định người đàn ông trước mặt chính là vị thần toán cục dân chính đang nổi trên mạng gần đây. Đại sư, ngài xem cho trẻ con sao? Xem thiên phú, xem tiền đồ, mỗi chữ 1.000 tệ, hoặc là tùy tâm. Có náo nhiệt để xem nên xung quanh nhanh chóng vây kín người. Vậy ngài xem cho Hạo Hào nhà tôi với. Tôi muốn biết sau này nó là nhân tài của Harvard hay là nhân tài của Yên. Nhà chúng tôi đã chuẩn bị sẵn quỹ Ivy League rồi. Con không xem, con muốn ăn thịt. Kỳ Vọng Xuyên đưa tay ra, bóp nhẹ 2 cái lên cánh tay mập mạp của đứa trẻ. Mật độ xương trung bình, loại trí nhớ cơ bắp, điều khiển động tác tinh xảo, độ nhạy bén của các giác quan, vị giác đỉnh cao, khứu giác đỉnh cao. Điều kiện kích hoạt sự tập trung, nguyên liệu nấu ăn ở nhiệt độ cao, nêm nếm gia vị, đánh giá thiên phú, kích hoạt điểm định mệnh, đầu bếp. Đời này Harvard và Yên không có hy vọng gì đâu. Dù có chi tiền tài trợ để vào, nó cũng không tốt nghiệp được.
Đại sư, lời này của ngài có phần quá tuyệt đối rồi. Hạo Hào nhà tôi tuy hơi tham ăn nhưng rất thông minh. Thầy dạy piano còn nói tay nó to và có lực. Phu nhân, bà muốn nghe lời thật lòng chứ? Tất nhiên, Harvard không vào được. Nhưng trường dạy nấu ăn Tân Đông Phương, nó tuyệt đối là hạt giống thủ khoa. Xung quanh im lặng trong giây lát. Sau đó bùng nổ một trận cười lớn. Trời ơi, tôi cười không nổi nữa rồi. Thế này thì thốn quá. Tốn mấy triệu tệ học mầm non quốc tế, cuối cùng đi học xào rau. Ngài nói bậy bạ gì đó? Ngài có biết một năm nhà tôi tốn bao nhiêu tiền bồi dưỡng nó không? Học piano, học cưỡi ngựa, học gân, riêng tiền thuê gia sư riêng đã là 2 triệu mỗi năm. Ngài lại bảo nó là một thằng đầu bếp. Lừa đảo, đúng là kẻ lừa đảo. Bảo vệ đâu? Bảo vệ chết đi đâu rồi? Phu nhân, tiêu bao nhiêu tiền và thiên phú ở đâu là hai chuyện khác nhau. Xương cổ tay của cậu bé này tuy bị lớp mỡ bao phủ, nhưng nếu sờ kỹ, bà sẽ phát hiện xương cổ tay của nó rộng hơn người thường và mỏm châm quay. Vị trí rất linh hoạt. Trong xem tướng xương gọi là phiên vân phúc vũ thủ. Nghe cũng oai đấy chứ. Rất lợi hại. Đây là đôi tay vàng bẩm sinh để cầm chảo. Hơn nữa đốt ngón tay của nó ngắn và dày. Lòng bàn tay dày dặn không sợ nóng. Kiểm soát lửa cực chuẩn. Quan trọng nhất là bạn nhỏ này, cháu đánh đàn piano có vui không? Không vui, tiếng đàn khó nghe chết đi được. Cái máy gõ nhịp của cô giáo cứ kêu tạch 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 phiền phức lắm. Hạo Hào, con nói gì vậy? Hôm qua chẳng phải con còn đánh bài ngôi sao nhỏ cho bà ngoại nghe sao? Đó là để lừa bà mua hamburger cho con thôi. Vậy con thích làm gì? Con thích nghịch bùn. Nặn bùn thành những viên tròn xoe. Với lại mẹ ơi, mẹ nấu ăn dở quá. Nghe vậy, người phụ nữ sững sờ không nói được lời nào. Phu nhân, độ nhạy cảm của vị giác lạnh lang gấp 10 lần người thường. Khả năng phân tích mùi vị của nó là trời ban. Bà cứ ép nó đi gõ mấy phím đen trắng đó là đang bóp nghẹt một đầu bếp 3 sao Michelin trong tương lai. Kỳ vọng xuyên khuyên bảo, người phụ nữ nhìn khuôn mặt phấn khích của con trai. Đó là biểu cảm bà chưa từng thấy khi ép nó luyện đàn. Chẳng lẽ thật sự là một thằng đầu bếp sao? Dù trong lòng vẫn khó chấp nhận sự chênh lệch này, nhưng sự thật đã bày ra trước mắt. Coi như ngài giỏi. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 1 tháng 3. Ây da, người này có bản lĩnh đấy. Thằng bé béo ban nãy bình thường chỉ biết ăn, không ngờ lại được đại sư nói rõ ràng mạch lạc như vậy. Hay là xem thử xem. Đám đông bắt đầu xôn xao. Các phụ huynh xô đẩy nhau chen lên phía trước. Ai cũng muốn chiếm vị trí tốt nhất. Đại sư, ngài phải xem xương cho con tôi. Đây là con gái tôi, Lâm Văn Văn, thiên tài thiếu nữ được cả trường công nhận. 3 tuổi đã thuộc lòng 300 bài thơ đường. 5 tuổi có thể tính nhầm nhân chia 3 chữ số. Bây giờ đang tự học 6 tích phân. Đây chính là Lâm Văn Văn sao? Có nghe nói về thần đồng này không? Lần thi Olympic toán trước bé đứng nhất đấy. Thế này còn cần xem sao? Chắc chắn là hạt giống của Thanh Hoa, Bắc Đại rồi. Người đàn ông nghe những lời bàn tán xung quanh, cái mũi hét lên tận trời. Đại sư, ngài tính cho kỹ vào. Xem con gái tôi là ăn si tan chuyển thế, hay là phu nhân kiêu di tái sinh? Kỳ vọng xuyên không trả lời, mà nhìn về phía bé gái có ánh mắt đờ đẫn. Sau đó lòng bàn tay nhẹ nhàng đặt lên sau gáy cô bé. Xương cốt phát triển chậm, suy dinh dưỡng, áp lực quá lớn, trạng thái não bộ tần suất cao liên tục quá tải. Khu vực logic gần như chưa được kích hoạt. Trạng thái tâm lý cực độ sợ hãi. Nhân cách kiểu lấy lòng và có dấu hiệu rối loạn phân ly. Đánh giá thiên phú, ngụy trang cao cấp, chỉ nhờ máy móc đỉnh cao. Sao thế, không xem ra được à? Có phải chưa từng thấy tướng xương cực phẩm thế này không? Ha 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 ha. Con bé không phải thiên tài, con bé là một ảnh hậu. Ngài nói bậy gì đó, ảnh hậu cái gì? Ngài bảo một đứa trẻ 5 tuổi đang diễn kịch sao? Văn Văn, đọc Đằng Vương các tự cho ông ta nghe. Nghe thấy lời của người đàn ông, cô bé giống như một cô máy nhận được lệnh. Bắt đầu đọc thuộc lòng. Dự trương Cố Quận, Hồng Đô Tân Phủ. Khi át tử 6, tinh lâm dực trần. Thiên à, đọc thuộc cả bài, lợi hại quá. Con nhà tôi đến bài tĩnh dạ tứ còn không thuộc nổi. Nghe thấy chưa? Đây chính là ảnh hậu mà ngài nói sao? Đây chính là sự ngụy trang. Con bé không biết mình đang đọc cái gì. Nó chỉ khắc ghi những âm thanh này vào não bộ, giống như một cái máy ghi âm vậy. Thì đã sao? Nhớ được là có bản lĩnh rồi. Là bản lĩnh, nhưng cái giá phải trả thì sao? Mọi người nhìn đi, anh ta chỉ vào đôi bàn tay đang đan vào nhau của cô bé. Các ngón tay xoắn chặt lại. Ngón trỏ và vùng da xung quanh bị cậy lên, mang theo vệt xì dâu. Đây là biểu hiện của sự lo âu. Nghe vậy, sắc mặt người đàn ông thay đổi. Muốn giấu tay con gái đi.
Còn có xương trầm của con bé, phẳng và dài ở phía sau, xương chân mày đè mắt. Trong tướng Pháp nói, đứa trẻ có tướng xương này nhạy cảm và đa nghi, cực kỳ khát khao được công nhận. Bạn nhỏ, lúc cháu nhìn ba cháu vừa nãy, ta không thấy tình yêu trong mắt cháu. Ta chỉ thấy sự sợ hãi. Cháu sợ đọc sai một chữ, tối nay sẽ không được đi ngủ. Cháu sợ tính sai một bài toán, sẽ bị nhốt vào phòng sách không có cửa sổ kia. Nghe vậy, cơ thể cô bé run rẩy, nụ cười chuẩn mực trên mặt bắt đầu méo mó. Ông câm miệng, ông đang dẫn dụ đứa trẻ. Tôi sẽ báo nha môn bắt ông. Văn Văn, chúng ta đi, đừng nghe kẻ điên này nói bậy. Người đàn ông vừa đi được vài bước, cô bé đột nhiên bộc phát. Hai tay bắt đầu cào cấu loạn xạ, vừa khóc vừa lẩm bẩm, ngư chu sướng vãn, hưởng quỳnh bánh chi tân, nhạn trận kinh hàn, thanh đoạn hành dương chi phủ. Con không đọc nữa. Con không đọc nữa đâu. Ba ơi đừng tác động vật lý con. Hu hu hu. Lấp lấp núi xanh, vượt lên 9 tầng mây. Thấy cảnh này, mọi người hít một hơi lạnh. Tôi không có đánh. Cô bé không phải đang diễn vai thiên tài, mà là đang diễn cách để sinh tồn, để không làm cha thất vọng, để không bị trừng phạt. Con bé ép mình biến thành một cỗ máy. Hãy đưa con bé đi gặp bác sĩ tâm lý đi. Bây giờ vẫn còn kịp. Để muộn 2 năm nữa thì không còn là chuyện thiên tài hay không đâu. Anh sẽ hủy hoại con bé, cũng sẽ hủy hoại chính mình. Không đọc nữa, được rồi. Không đọc nữa, ba sai rồi gây ra. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 2 tháng 3. Kỳ Vọng Xuyên thở phào một cái. Hiện trường im lặng như tờ. Một lát sau, đám đông bắt đầu náo loạn. Đại sư, xem cho con trai tôi đi, tuy nó ngốc nhưng đặc biệt nghe lời. Đại sư, tôi trả 100.000 tệ, tôi không cần chen hàng. Tôi chỉ muốn lấy một số thứ tự tốt. Tôi là phó tổng tập đoàn Thiên Thánh. Để tôi trước. Đúng lúc này, 4 vệ sĩ vây quanh hai người đi tới. Một số người thấy thế trận này, lập tức chạy mất hút. Hiện trường cũng đột nhiên yên tĩnh lại. Chàng trai, xem cho tôi một quẻ. Chỉ còn lại một quẻ cuối cùng. Bà muốn xem gì? Có thể tiếp quản gia nghiệp không? Xem thử đứa trẻ này có thể giữ vững Giang Sơn của nhà họ Thẩm chúng tôi không? Phí thế nào? Tùy tâm. Tôi phải sờ xương trước. Cho cậu ta sờ. Lòng bàn tay Kỳ Vọng Xuyên đặt lên đỉnh đầu cậu bé. Sờ qua sờ lại 2 cái. Quét xong. Xương trầm chưa thành hình. Nam thành Phú Yến, Nhất Mã Hành, Chân Phật, lầu cao, rừng cột, đường xa. Định mệnh, tán tài đồng tử. Nhà thám hiểm cao cấp. Phá gia chi tử của gia tộc hàng đầu, siêu cấp. Lão phu nhân, theo lệ thường, tôi hỏi bà một câu. Tôi 70 tuổi rồi, không có thời gian nghe mấy lời nhảm nhí. Đứa trẻ này không tiếp quản được gia nghiệp. Lý do là bà có thể nhìn ngón tay của cháu trai bà. Dài và mỏng. Khe hở giữa các ngón tay có thể nhét vừa một tờ giấy. Đây là đôi tay lọt tài bẩm sinh. Nước chảy không để lại dấu, gió qua không để lại tiếng. Lại nhìn trán của nó, xương ở đây nhô cao, sắc mặt hồng hào. Điều này cho thấy trong xương cốt nó không giữ được tiền. Nếu bà cưỡng ép giao gia sản trăm tỷ vào tay nó, không tới 10 năm, nó có thể bán luôn cả tập đoàn Thẩm thị. Ý của cậu là đứa cháu trai duy nhất của nhà họ Thẩm tôi là một kẻ phá gia sao? Phá gia chỉ là tương đối thôi. Trong giới kinh doanh, nó là kẻ phá gia, nhưng ở lĩnh vực khác, nó là thiên tài. Lĩnh vực gì? Lĩnh vực tiêu tiền. Nó bẩm sinh nhạy cảm với những điều mới lạ, đầy tò mò với những thứ chưa biết. Nếu tiền nhà bà tiêu mấy đời không hết, để nó đi tiêu trái lại là đang tích đức. Mọi người đều cố nén cười. Nó sẽ trở thành nhà thám hiểm hàng đầu, hoặc là nhà từ thiện. Số tiền nó tán ra sẽ đổi lấy danh tiếng và trải nghiệm. Nhưng nếu bà cứ ép nó kiếm tiền, nó sẽ chỉ làm tiêu tán hết tiền dưỡng già của bà thôi. Bà lão trước mặt nhìn chằm chằm Kỳ Vọng Xuyên. Hồi lâu sau, bà mới cúi đầu, nhìn đứa cháu trai nãy giờ không nói lời nào. Tiểu Bảo, cháu có muốn làm chủ tịch không? Cháu không muốn. Cháu muốn đi châu Phi. Cháu muốn đi Nam Cực. Cháu còn muốn lên sao Hỏa nữa. Ở cái trường mầm non rách nát này chán chết đi được. Ngày nào cũng phải học thuộc lòng. Thấy đứa cháu trai vốn đang ngủ rũ, càng nói về châu Phi càng hưng phấn. Lão phu nhân cười lớn, ha ha ha. Tán tài đồng tử, ha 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 ha. Tốt, một tán tài đồng tử rất tốt. Gia nghiệp 3 đời kinh doanh nhà họ Thẩm tích cóp được. Nếu ngay cả một tán tài đồng tử cũng nuôi không nổi, thì mấy chục năm qua cũng là làm không công rồi. Cầm lấy đi, sau này gặp khó khăn cứ báo tên nhà họ Thẩm. Kỳ Vọng Xuyên không nhận tấm thẻ đen đó, mà quay người rời đi. 3 quẻ đã đủ, nhân của đã xong, tiền bạc là nhân của thêm vào.
Quá nhiều thì tôi không gánh nổi. Mê mơ. Nhiệm vụ hoàn thành. Quyết toán phần thưởng, hoạt tính tế bào ung thư não giảm 10%. Tuổi thọ còn lại tăng thêm 40 ngày. Thưởng tiền mặt 3 triệu tệ. Kỳ Vọng Xuyên rời đi không lâu. Tiêu đề thần tiên ở cổng trường mầm non và kẻ phá ra trăm tỷ nhanh chóng leo lên hot search 3 ngày tiếp theo. Kỳ Vọng Xuyên không bước chân ra khỏi cửa mà bên ngoài đã sớm nhốn nháo cả lên. Ai cũng muốn tìm anh để xem một quẻ. Nhiệm vụ mới được phát hành. Địa điểm, chợ sớm Phan Gia Viên. Thời gian, 9 giờ đến 11 giờ. Phương thức, trắc tự, lĩnh vực giám định đồ cổ. Mục tiêu, tiếp đón 3 vị khách. Phải thành công vạch trần hoặc xác nhận thật giả. Ở nơi đó mà đi xem chữ giám bảo. Đúng là vuốt râu hùm mà. Vị này không xem chữ cho người, mà xem chữ cho cái bát trong tay người đàn ông. Hơn nữa bát càng rách nát, anh ta lại càng vui mừng. Hóa ra anh đã thức tỉnh hệ thống thần toán. Chỉ cần nhìn một cái là biết đồ cổ thật giả. Đến chỗ ngài có thể xem thật giả sao? Có thể xem qua chữ. Viết một chữ để xem hàng của anh. Không cần xem món đồ sao? Không cần kính lúp. Không cần, đồ đang ở trong túi anh. Ghi chữ lên đây. Thanh niên nghe vậy có chút do dự. Chắc tự đoán thật giả. Đây là lần đầu tiên anh ta nghe thấy. Thế là ông thái độ thử một chút. Viết lên giấy một chữ bảo. Chủ sạp bán đồ cũ đó nói là bát Thanh Hoa lò dân gian đời mình. Nhà đang cần tiền gấp mới bán 5.000 tệ. Nước men đó ít nhất phải đáng giá 50.000 tệ. Kỳ Vọng Xuyên chưa nhìn vào chữ bảo trên giấy. Chữ bảo ở trên là bộ miên, dưới là vận thế tự hình phân tích. Trên dưới tách rời. Dưới hợp trên, điểm báo ra đi. Dưới nâng ra đi trên, liên kết lộn xộn. Trên chữ bảo là bộ miên, dưới là chữ ngọc. Trong chữ này, bộ miên viết quá rộng, che lấp mất chữ ngọc bên dưới. Thứ này không phải lò quan, thậm chí không phải lò dân gian chính quy, là đồ được nung từ xưởng nhỏ gia đình. Lò dân gian cũng đáng giá mà đại sư. Không, nhìn lại chữ ngọc bên dưới đi. Chữ ngọc ở dưới là miếng đệm. Phần đáy của cái bát này là dùng bột ngọc và keo dán lên để làm giả đồ cũ che đậy dấu vết mới nung. Không thể nào, phần hiệu đế tôi đã xem qua. Chữ viết rõ ràng, còn có vết mòn tự nhiên. Mòn là vì dùng giấy nhám trà lên. Đừng nói bậy. Còn chưa cầm tận tay sao đã tra cứu tư liệu rồi. Màu xanh hoa văn này gọi là tô ma. Có nói bậy hay không thì cứ xem anh có dám đập không. Cái gì? Tôi tốn 5.000 tệ để mua đấy. Anh bảo tôi đập sao? Nếu là thật, 5.000 biến thành 50.000, tôi bồi thường cho anh 100.000. Tôi có tiền. Nếu là giả, mặt cắt sẽ có lớp keo dán, gặp nhiệt sẽ trắng ra. Còn có thể ngửi thấy mùi chua. Thanh niên nhìn chằm chằm Kỳ Vọng Xuyên, lại nhìn cái bát trong lòng. Tay cầm bát không ngừng run rẩy. Đập hay không? Nếu là giả thì đó là 5.000 tệ, 2 tháng sinh hoạt phí đấy. Không dám đập. Vậy thì tìm cái bật lửa hơn. Nghe vậy thanh niên mới thở phào một cái, run rẩy lấy từ túi quần ra một cái bật lửa, bắt đầu hơ. Tôi chỉ hơ một chút thôi. Nếu là thật thì sẽ không hơ hỏng được. 1 giây, 2 giây, lớp bao tương bề mặt mềm đi và bong chóc, lộ ra lớp sứ mới trắng ở bên dưới. Đồng thời, một dòng chữ xanh nhỏ chưa kịp mài sạch. Mẹ kiếp, thanh niên cái bát Thanh Hoa đời Minh trị giá 50.000 tệ đó rơi khỏi tay vỡ tan. 5.000 tệ của tôi. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 1 tháng 3. Người tiếp theo. Thấy cảnh này, người xem xung quanh đều thấy thật không thể tin nổi. Một ông lão dạy đám đông chen vào. Cái bát vừa nãy tôi không bình luận. Nhưng bức tranh này của tôi, mấy nhà đấu giá đều nói khác nhau. Ông lão cũng không lôi thôi. Cầm bút viết lên giấy một chữ họa tranh. Ánh mắt Kỳ Vọng Xuyên rơi trên chữ đó. Hóa vạn thành thiển thành hoang. Chữ điền ở giữa làm ranh giới. Tự hình phân tích chữ điền nằm ở chính giữa, 4 ranh giới rõ ràng, trên dưới không liền nhau. Dấu vết chắp vá. Dấu ông nọ chắc cầm bà kia, đoạn chương thủ nghĩa. Chỉnh tề mà biên giới rõ rệt. Kỳ Vọng Xuyên liếc nhìn khí tức trên đầu ông lão. Trong làn khí chẳng có vệt xám. Muốn nghe lời thật chứ? Tất nhiên là chữ điền ở giữa. Ranh giới rõ ràng, nhưng nét bút xung quanh chữ điển này khác với màu mực của nét bút ở giữa. Lực bút đã bị đứt đoạn. Mê mơ. Nghĩa là sao? Lòng tranh là thật, nhưng phần đề tự, con dấu của bức tranh này và phần đóng khung xung quanh là được cắt từ bức tranh khác rồi ghép vào. Trong nghề gọi là tranh ghép. Chắp vá lại thì chẳng phải là giả sao? Cũng không hoàn toàn là giả.
Lòng tranh là thật. Tôi xem cả tuần rồi mà vẫn không chắc chắn được. Mấy chuyên gia đều nói là bút tích thật. Nhưng tôi luôn cảm thấy phong cách chữ ở phần đề không khớp với tranh. Hóa ra là đồ ghép. Nếu không được tiên sinh vạch trần, thì 7 triệu tệ của tôi đã trôi sông rồi. Nói xong ông lão lấy từ trong lòng ra một bao lì xì, đặt lên bàn. Quay người chen ra khỏi đám đông. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 2 tháng 3. Thấy cảnh này, những người xung quanh lập tức bùng nổ. Tôi cũng muốn xem miếng ngọc bội này của tôi. Đừng vội, tôi đến trước. Đây là một ông lão nhặt đồng nát đang đeo một cái bao. Không biết từ lúc nào đã bị chen lên phía trước. Đi đi đi, ông già nhặt rác này đến góp vui làm gì? Ông già đừng cản đường. Đây là nơi xem đồ cổ. Maymon, đợi đã. Trong bao là cái gì? Không, không có gì. Nhặt được miếng sắt vụn ở công trường bên bờ sông, mang ra trạm phế liệu bán. Kiếm ít tiền cơm, lấy ra xem thử. Ông lão do dự một chút, nhưng vẫn bỏ bao ra, lấy ra một miếng sắt xỉ sét. Xung quanh rộ lên một trận cười nhạo. Ông lão, miếng sắt này của ông bán 1 cân chắc được 5 hào. Đừng làm mất thời gian. Vị đại sư này mà tính ra được đống sắt thì tôi ăn luôn cái sạp này. Ông lão nghe thấy lời chế giễu, sắc mặt thay đổi, cuối cùng muốn nhét miếng sắt lại. Viết một chữ cử động. Tôi không biết chữ. Chỉ biết viết mỗi chữ thiết sắt thôi. Trước đây làm cửu vạn ở nhà máy sắt nên biết mỗi chữ đó. Ông lão run rẩy cầm bút viết lên giấy. Vẽ một chữ thiết nguệch ngoạc. Phân tích, kim quang ngân khí. Phản ứng huyền học, vật này phi phàm. Điềm báo, thiết ngưu 3 sừng, báu vật quốc gia. Đại gia, lại đây ông cầm chắc nhé. Đây chính là quẻ của ông. Nghe vậy ai nấy đều đầy dấu chấm hỏi. Đại sư nhìn nhầm rồi phải không? Lại đi cho thêm tiền người nhận đồng nát sao? Chẳng lẽ đồng sắt vụn đỏ đáng giá hơn 10.000 tệ à? Bên phải chữ thiết này là chữ thất, bên trái là chữ kim. Ý nghĩa sâu xa không thể xem mất đi ánh kim quang ban đầu. Hắn mới hiện ra bản tướng. Ông cụ à, thứ này của ông không phải sắt vụn đâu. Đây là thứ được dùng vào thời Đường để trấn giữ lũ lụt sông Hoàng Hà. Một cái chân của con trâu sắt lớn. Ông nhìn vân cơ ở chỗ bị gãy này xem. Còn có cả những mảnh văn bia trên này nữa. Đây là quốc bảo, 4 chữ cuối cùng. Nói xong, hiện trường im lặng trong vài giây. Cuối cùng bùng nổ những tiếng cười lớn hơn. Quốc bảo, thầy bói này điên rồi à? Tùy tiện nhặt miếng sắt nát mà là trâu sắt thời Đường sao? Vậy cái bô này của tôi là của Tần Thủy Hoàng chắc? Ông cụ à, tuyệt đối đừng bán phế liệu. Ra khỏi cửa rẽ trái đi 200 mét. Có một văn phòng bảo tàng. Mang tới đó và nói là nhặt được ở lòng sông cũ. Đây là thật sao? Ông cụ nhìn Kỳ Vọng Xuyên, lại nhìn số tiền trong tay, cầm lấy để bắt xe đi. Sau khi đưa tới đó, quốc gia sẽ cấp giấy chứng nhận danh dự cho ông. Còn có cả tiền thưởng nữa. Số tiền thưởng đó đủ cho ông dưỡng già rồi. Ông cụ không hiểu châu sắt thời Đường là gì, nhưng ông hiểu được thần thái của Kỳ Vọng Xuyên. Quay người đi thẳng tới bảo tàng. Nhiệm vụ 3 quẻ hoàn thành. Đang quyết toán phần thưởng. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng tiền mặt 1 triệu tệ. 3 quẻ đã xong. Kỳ Vọng Xuyên không dừng lại lâu, quay người rời đi. Đừng đi chứ. Lừa người xong là chạy sao? Còn chưa giải thích rõ ràng mà. Miếng sắt nát đó thực sự là quốc bảo sao? Đám đông vây quanh bàn tán, xem náo nhiệt không sợ chuyện lớn, liên tục lên tiếng chế giễu. Tuy nhiên 10 phút sau, tiếng loa phát thanh vang lên thông báo khẩn cấp. Thông báo khẩn cấp. Mời cụ già vừa rồi cầm vật sách màu đen lập tức tới ban quản lý. Nhắc lại một lần nữa, đó là manh mối quan trọng về di vật văn hóa cấp quốc gia. Chuyên gia của Cục Văn vật tỉnh đã tới hiện trường. Ngay lập tức, toàn bộ chợ sớm cửa Đông Phan Gia Viên nổ tung. Ở một phía khác, Kỳ Vọng Xuyên vừa mới trở về khu chung cư của mình. Phó đội trưởng Triệu của nha môn liền đi tới. Triệu đội, sao anh tìm được đến tận đây? Có việc gì cao kiến sao? Đạo sĩ chỉ đang đi dạo trong khu chung cư, lại bị đội trưởng mặc thường phục của nha môn chặn đường, còn không ngừng lắc lắc chiếc điện thoại trong tay. Làm sao anh tìm được tôi? Đại sư à, cậu không hề cố ý che giấu. Tra hồ sơ thuê nhà không khó. Mê mơ. Có việc gì sao? Không phải là vụ án đấy chứ? Việc tư, em gái tôi Triệu Tiểu Nhã dạo này có chút không ổn. Mê mơ, bị bệnh à? Nếu là bệnh thì tốt rồi, đã đi bệnh viện chụp cốt não. Làm cả cộng hưởng từ lẫn xét nghiệm máu rồi. Chẳng có bệnh gì cả. Nhưng con bé cứ nói có người đang nói chuyện với mình bị ảo thính. Không chỉ là ảo thính, nó nói trong mơ cứ luôn đi tới một nơi. Nơi đó rất tối, có người ở sau bức tường cao cấu. Sột soạt sột soạt. Sau khi tỉnh lại, trong kẽ móng tay nó đầy bụi tường.
Chuyện này anh nên tìm bác sĩ tâm lý hoặc khoa thần kinh. Tìm rồi, giờ đang nằm ở trung tâm sức khỏe tâm thần. Bác sĩ nói là tâm thần phân liệt thể nặng. Kê đơn thuốc rồi nhưng không có tác dụng. Hôm qua tôi đi thăm. Con bé nắm chặt tay tôi nói người đó sắp ra ngoài rồi. Tôi biết cậu có bản lĩnh. 2 vụ án trước tôi đều thấy rồi. Cậu có thể đi xem con bé được không? Giờ tôi không có cảm giác. Không bói được, tôi chẳng lẽ lại nói với anh là tôi có hệ thống. Hệ thống mà không phát lệnh thì tôi chỉ là vật trang trí. Nhiệm vụ thực tập được ban bố, trung tâm sức khỏe tâm thần. Phương thức, hòa viên. Giải mã giấc mơ, dẫn dụ chân tướng tiềm thức. Tiếp đón 3 khách hàng thành công. Cái hệ thống này muốn là đến ngay. Cũng đúng, chuyện này phải tùy duyên thôi. Tôi thực sự là hết cách rồi. Đợi chút, đưa tôi đi xem thử đi. Cậu chịu đi là tốt rồi, có đảm bảo nhìn ra được gì không? Tôi cũng không phải bác sĩ, đi xem có thể trò chuyện vài câu không? Một lát sau, 2 người đã tới sân của trung tâm sức khỏe. Vừa lúc gặp được vị khách hàng đầu tiên. Cậu là cây nấm mới tới à? Tôi không phải nấm, tôi là người giải mộng. Tốt quá, đêm qua tôi lại nằm mơ. Anh xem giúp tôi với. He, mơ thấy gì nào? Tôi mơ thấy mình biến thành một chiếc ông. Nhưng mặt ông bị rách rồi. Dột mưa rồi, nước mưa lạnh lắm. Nhỏ lên người làm xương cốt tôi đông cứng đến nứt ra. Có phải tôi sắp bay màu rồi không? Yếu tố giấc mơ, mưa lạnh xối xả. Tiềm thức phản chiếu người thân bên ngoại vừa qua đời. Cốt lõi không phải nỗi sợ diệt vong, mà là sự kết nối bị đứt gãy. Anh không hỏng, cũng không ra đi đâu. Anh thấy lạnh là vì người che ông cho anh đã mất rồi. Anh đang đợi người che ông đó quay lại và lại chiếc ông này. Nhưng anh biết bà ấy không về được nữa. Nên anh thấy mình bị dột mưa, không phải vì ông rách, mà là dưới ông trống trải quá. Nghe vậy, người đàn ông ngơ ngác nhìn Kỳ Vọng Xuyên. Chiếc ông vốn đang cầm vững vàng trượt xuống. Mẹ ơi! Con nhớ mẹ rồi. Con cũng muốn che ông cho mẹ một lần. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 1 tháng 3, chứng kiến cảnh này. 2 người Kỳ Vọng Xuyên không dừng lại lâu. Tiếp tục đi về phía dưới gốc cây không xa. Em gái của Triệu Đội đang đứng ở đó. Sắc mặt cô ấy trắng bệch, chăm chú nhìn xuống đất bùn, không nhúc nhích. Tiểu Nhã, anh đưa người tới rồi đây. Cậu ấy nói cậu ấy có bản lĩnh, em có nghe thấy không? Mê mâng, nghe thấy gì cơ? Tiếng cào tường. Sột soạt, nghe vậy, Kỳ Vọng Xuyên chú ý tới bụi vôi tường trong kẽ móng tay Tiểu Nhã. Và cả vết xi dầu đã khô. Họ nói tôi điên rồi, bác sĩ nói là ảo thính. Anh tôi nói là do áp lực lớn, nhưng tôi biết đó là thật. Ngay trong bức tường, có người đang quấy rối. Tiểu Nhã, phòng bên cạnh để trống không có ai ở mà. Có người, hắn đang đếm đến 13.000. Hắn đang đến xem khi nào tôi ngủ thiếp đi. Thậm chí trong mơ, hắn cũng liên tục cào cấu. Yếu tố giấc mơ. Âm thanh trong tường, trạng thái tinh thần căng thẳng cao độ. Hệ thống đặc trưng môi trường logic. Nguồn âm thanh đến từ lớp ngăn giữa tường phòng ngủ mục tiêu. Tần số khác với đặc trưng móng tay cào vào bê tông. Điểm báo huyền học, oán khí ngưng tụ, người sống bị vây hãm. Triệu Đội, không sao, em gái anh không điên. Âm thanh cô ấy nghe thấy là thật đấy. Ý cậu là bên cạnh thực sự có người. Không phải bên cạnh, mà là trong tường. Đi kiểm tra bức tường phòng ngủ của cô ấy đi. Đặc biệt là bức tường nối với phòng bên cạnh. Ở đó có một lớp ngăn bí mật. Ở đó có thứ gì đó, hoặc có người. Nghe vậy, sắc mặt Triệu Nghị lập tức trắng bệch. Với tư cách là một bổ khoái, vô số ý niệm ùa vào não, kẻ biến thái, kẻ nhìn trộm, hay là bị xây sống trong tường. Đi ngay bây giờ, lập tức. Người đó vẫn chưa hẹo. Hắn vẫn đang cào cấu. Lúc này, nỗi sợ trong mắt Triệu Tiểu Nhã biến mất. Nhìn Kỳ Vọng Xuyên, nước mắt rơi xuống. Cuối cùng cũng có người tin mình rồi. Triệu Nghị lập tức rút điện thoại ra, gọi điện cho nha môn, mang theo dụng cụ phá rỡ. Tới nhà tôi ngay, phá bức tường trong phòng ngủ của Tiểu Nhã cho tôi. Ngay bây giờ, lập tức. Triệu Nghị gầm lên chữ cuối cùng vào điện thoại. Lồng ngực phập phồng không thôi. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 2 tháng 3. Lúc này ở cách đó không xa, một người lặng lẽ quan sát tất cả những chuyện này. Có chút thú vị đấy. Tới góp vui một chút mà nói được như vậy sao? Có một vị đại sư có thể nói chuyện hợp dơ với bệnh nhân kìa. Anh là ai? Bác sĩ chủ trị khu bệnh số 6 Lý Kiệt, vừa đi xào bùng xong. Đại sư à? Tôi không tin mấy thứ này, nhưng dạo này đúng là có mơ một giấc mơ lạ. Thấy bức bối quá, cậu nói thử xem. Mơ thấy tôi đang làm phẫu thuật. Dù có dùng lực thế nào, lưỡi dao vừa chạm vào da là bị quằn lại.
Thay con khác vẫn mềm xèo. Bệnh nhân nằm trên bàn nhìn tôi, không ra xi dâu. Cắt thế nào cũng không ra xi dâu. Tôi toát cả mồ hôi hột vì lo lắng. Tự mình phân tích thì chắc là lo âu chức năng do áp lực xét duyệt học hàm lớn. Đại sư xem giúp cho. Kinh, giải mã giấc mơ, do mổ bị lão hóa. Phản chiếu sâu sắc sự bài xích đối với tiếp xúc gián tiếp. Khao khát được chạm vào trực tiếp. Điểm báo huyền học. Sát khí ẩn giấu, kẻ không có ý tốt chính là đồ tể. Không phải do áp lực lớn đâu, mà là anh thấy con dao đó vương víu. Mê mông, vương víu. Đó là dao mổ hợp kim. Là vật ngăn cách giữa anh và xương máu. Anh đã chán ghét việc chạm vào sinh mệnh qua lớp kim loại rồi. Tiềm thức bảo anh hãy vứt nó đi. Anh muốn dùng tay. Anh muốn thò ngón tay vào trong để cảm nhận hơi ấm. Cảm nhận nhịp đập. Sau đó bóp nát nó. Lời vừa dứt, hiện trường lập tức rơi vào tĩnh lặng đến đáng sợ. Triệu Nghị đột ngột quay người, tay đặt lên sau thắt lưng. Đại sư biết đồ thật đấy. Bói toán đúng là toàn dựa vào bịa đặt. Tôi là bác sĩ, chỉ biết cứu người thôi. Mê mông, có phải bịa hay không chính anh rõ nhất. Tay anh quá vững, không giống người cứu người. Giống một kẻ thực hiện hành xáo tàn ác hơn. Khuyên anh nên xin nghỉ phép hoặc là đi tự thú đi. Nghe vậy, sắc mặt Lý Kiệt biến đổi dữ dội. Nhìn sâu vào mắt Kỳ Vọng Xuyên, không đáp lại lời nào nữa. Quay người rời đi, bước chân nhanh hơn lúc đến rất nhiều. Nhiệm vụ hoàn thành, đang quyết toán phần thưởng. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng tiền mặt 1 triệu tệ. Lúc này điện thoại của Triệu Đội vang lên. Triệu Đội, phá xong rồi. Sau bức tường phòng ngủ của Tiểu Nhã có một lớp ngăn. Bị kẻ nào đó thông từ căn hộ cho thuê bên cạnh sang, rộng khoảng nửa mét. Bắt được người rồi, là một kẻ đang bị truy nã. Thằng khốn này đã ở trong đó gần nửa năm trời. Tiếng cào tường đó chính là do hắn tạo ra vào ban đêm. Nghe vậy, Triệu Tiểu Nhã bịt miệng lại, cơ thể run rẩy như cầy sấy. Ngay sau đó bùng nổ tiếng khóc nức nở. Anh ơi, em không phải kẻ điên. Tất cả đều là thật. Đợi đã, vị bác sĩ kia, Lý Kiệt đó cũng có vấn đề. Hãy tra cứu các ca phẫu thuật dùng dao mổ của hắn. Đặc biệt là các ca bay màu trên bàn mổ. Xem nguyên nhân và hồ sơ có hoàn toàn khớp nhau không. Và cả những vụ mất tích không tìm thấy thi thể gần bệnh viện nữa. Cảm ơn nhé. Kỳ Vọng Xuyên về đến nhà. Ngủ một mạch đến tận sáng hôm sau. Địa điểm phát nhiệm vụ mới, tòa nhà Tinh Quang Media. Quảng trường dưới chân căn cứ livestream của các an nhân mạng. Xem tường chấm điểm, ẩn dụ cho nhan sắc. Bản đồ tâm trí, mục tiêu tiếp đón 3 khách hàng. Phải đưa ra điểm số và lời nhận xét. Lần này thì đi xem thử đám người dưới lớp kính lọc làm đẹp này. Rốt cuộc trông như thế nào? Phụ nữ chỉ cần làm cho đám đàn ông cười một cái, đàn ông sẽ lập tức biến thành máy in tiền. Thì ra người phụ nữ đó là một nữ Shitojima hàng đầu, chủ yếu là cung cấp giá trị cảm xúc. Muốn xem em tẩy trang sao? Ghét quá đi, hôm nay người ta để mặt mộc mà. Đang đi, khóe mắt của cô ta. Bắt gặp bên cạnh có một quầy bói toán. Nghĩ tới gần đây trên mạng có một thần toán tử rất nổi tiếng. Thậm chí còn át cả sức nóng của cô ta. Cọ nhiệt chút thôi, ha ha. Mọi người ơi, xem em tìm thấy gì này. Một vị đại sư đấy. Nghe nói anh chàng xem bói rất hot dạo này. Cũng đang ở khu vực này. Không chừng chính là anh ta nhỉ. Nói xong, An An Tương điều chỉnh góc độ điện thoại, đưa cả Kỳ Vọng Xuyên vào trong khung hình. Bình luận trong phòng livestream lập tức nổ tung. Hình như đúng là thần toán tử đó rồi. Mau bắt anh ta xem tướng cho cô đi. Để anh ta xem thế nào gọi là tiên nữ thực thụ Toke. Đại sư, nghe nói anh chấm điểm rất chuẩn. Vậy anh chấm điểm gương mặt này của tôi xem nào. Thang điểm mời tôi được mấy điểm? An An Tương đầy tự tin. Cô ta là nhan sắc thần thánh được công nhận. Bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ đều nói tôi là khuôn mẫu hoàn hảo. Đám ma đơn mạng xung quanh cũng không livestream nữa, đều vây lại xem náo nhiệt. Tinh, quách ngũ quan hoàn tất. Sống mũi độn silicon cộng với sụn tai. Khóe mắt trong mở rộng. Khóe mắt ngoài hạ xuống và cắt bớt. Tiêm filler trán, thái dương. Gò má, cằm, cốt linh 42 tuổi. Tôi kiêu ngạo, cái này cũng quá là công nghệ rồi. 2 điểm. Mù rồi à, nhan sắc cỡ này mà chỉ có 2 điểm. Vị đại sư này đến để tấu hài đấy à? Hay là cố tình làm trò để gây chú ý? Cái quái gì 2 điểm, còn không cao bằng điểm con chó nhà tôi. Đại sư à, có phải anh nhìn nhầm không? Có phải đèn tối quá không? Cho anh thêm một cơ hội nữa nhìn cho rõ đấy mê mông. Cho thêm một điểm sợ cô kiêu ngạo. Sức hàm giới của cô đã mài 3 lần rồi, không giữ được thịt nữa đâu. Giờ toàn dựa vào chỉ căng da để kéo lên thôi. Chỉ protein dưới da của cô, còn nhiều hơn cả xơ chỉ trên quần áo cô nữa đấy. Còn nữa, cung phu thê của cô tiêm quá nhiều chất làm đầy. Chèn ép dây thần kinh rồi. Dạo này cô hay bị đau nửa đầu đúng không? Quan trọng nhất là năm nay cô 42 tuổi rồi.
Nói bậy, năm nay tôi mới 18. Tôi là đẹp tự nhiên đấy. Mọi người phân xử dùng đi, người này đúng là kẻ lừa đảo. Tôi chỗ nào giống 42 tuổi chứ? Mê mơ. Cốt linh của cô không lừa được người đâu. Gai đốt sống cổ. Thoát vị đĩa đệm cột sống thắt lưng. Đây là vết tích để lại do ngồi bàn làm việc lâu và đi giày cao gót. Ít nhất là tích tụ 20 năm rồi. Bà chị à, còn định giả làm thiếu nữ 18 đến bao giờ nữa? 3 đứa con ở nhà của chị. Em là sắp không nhận ra gương mặt này của chị nữa rồi nhỉ? Nghe xong, sắc mặt An An Tương lập tức trở nên trắng bệch. Cô ta có 2 con gái và 1 con trai. Đây là bí mật sống còn của cô ta. Thậm chí ngay cả công ty quản lý cũng không biết. Thấy bí mật của mình bị vạch trần, An An Tương lập tức thẹn quá hóa giận. Phòng livestream lại càng bùng nổ dữ dội. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 1 tháng 3. Thấy đại sư lợi hại như vậy, mọi người tranh nhau muốn xin một quẻ. Đại sư xem cho tôi với, tôi là Vương Đại Phát. Tôi bỏ tiền, tôi muốn xem bản đồ sao. Đại sư, tôi được bao nhiêu điểm? Tôi có thể nổi tiếng không? Không xếp hàng không xem. Không thành tâm không xem. Phẫu thuật thẩm mỹ quá đà không xem. Tránh ra hết cho đại tôi. Đại ca tới đây. Đang nói chuyện, một người đàn ông có thân hình to lớn chen vào. Người đàn ông này là streamer ẩm thực hàng đầu. Anh Cường, anh em ơi, hôm nay chúng ta không quấy mắc băng. Chúng ta xem bói. Nếu đại sư nói tôi được 10 điểm, tôi sẽ uống cạn chai bia 8 dấu cộng 1 này ngay tại chỗ. Đại sư, tôi tên anh Cường. Anh xem tướng mạo này của tôi có phải mệnh đại phú đại quý không? Dạo này fan của tôi tăng nhanh lắm. Hôm qua một buổi livestream tiền đầu nết đã được 50.000 tệ rồi. Nói xong còn vỗ vào cái bụng phệ nhô cao của mình. Kỳ Vọng Xuyên nhìn hắn, chỉ thấy một luồng tử khí đen kịt như mực đang bao quanh vùng dạ dày của anh Cường và đang lan rộng ra các cơ quan nội tạng xung quanh. Cung tài bạch của anh đúng là hồng hào, nhưng cung tật ách của anh, mạch lạc tượng trưng cho đường sinh mệnh đã đứt rồi. Đó là tiền mua mạng đấy. Đại sư, anh đừng có nói bậy nhé. Tôi đang khỏe re đây này. Anh vừa mới ăn gì? Mê mâng, cũng chẳng có gì mấy. 5 cân tôm hùm đất cay tê, 2,5 cân thịt kho tàu, 1 cân qua sống. Còn cả chai rượu nhị à đầu 52 độ này nữa. Sao, đại sư cũng đói rồi à? Điểm số của anh là số âm. Đại sư anh thật hài hước. Làm gì có điểm âm chứ? Bởi vì anh sắp bay màu rồi. 5 chữ này vừa thốt ra, những người xung quanh đều cười nhạo. Cái đồ ABC này. Anh rủ tôi đấy à? Tôi vừa đi khám sức khỏe xong. Chỉ là gan nhiễm mỡ thôi. Ai mà chẳng bị gan nhiễm mỡ. Anh dám nói tôi sắp mất sao? Khuấy miệng anh đã thâm đen. Đó là do khí của tỷ vị đã tuyệt. Đoạn dưới thực quản của anh đã bị bỏng nặng. Diện tích lết đã vượt qua 80%. Thành dạ dày mỏng như cánh ve. Đó là do anh cố nhồi nhét cho nó giãn ra đấy. Anh không cảm thấy đau, là vì thần kinh cảm giác đau của anh đã bị rượu mạnh làm cho tê liệt rồi. Hoặc là anh đã uống thuốc giảm đau. Nghe vậy, sắc mặt anh Cường thay đổi đột ngột. Đúng là trước khi livestream hắn đã nuốt 4 viên Amylprazole. Trong dạ dày anh bây giờ không phải là thức ăn đâu, mà là xì dầu ứ động chết chóc. Số tiền anh kiếm được đó không mua lại được dạ dày của anh đâu. Lời vừa dứt, anh Cường cũng cảm thấy một nỗi hoảng sợ vô cớ. Nhưng hắn vẫn cố cãi cùn. Dù sao cũng có mấy chục nghìn người đang xem livestream. Nói nhảm, lão tử bây giờ sẽ biểu diễn cho anh xem màn uống cạn một hơi, để anh thấy dạ dày của tôi tốt thế nào. Nói xong, anh Cường liền ngửa cổ đồ chai bia 8 dấu cộng 1 vào họng. Chất lỏng cay nồng chảy qua thực quản. Khoảnh khắc tiếp theo, động tác của anh Cường khựng lại. Ngay sau đó, sắc mặt hắn lập tức trở nên trắng bệch, ngã gục xuống đất nôn mửa điên cuồng. Từng ngụm, chất lỏng màu đỏ đen bị nôn ra ngoài. Đó không phải bia 8 dấu cộng 1, đó là mạng sống đấy. Cứu với, người không xong rồi. Số lần xem quẻ hiệu của ngày mồng 2 tháng 3. Trong lúc Kỳ Vọng Xuyên đang suy nghĩ mau chóng hoàn thành quẻ cuối cùng, thì đám đông từ từ giãn ra. Một nhóm người đi tới. Người đến chính là ông chủ lớn của Tinh Quang Media, gã khổng lồ tư bản với tài sản hàng tỷ tệ. Vừa rồi ông ta đứng trước cửa sổ sát đất ở tầng thượng, đã chứng kiến cảnh An An Tương suy sụp và cảnh anh Cường ngã xuống. Tôi là chủ của tòa nhà này. Chuyện vừa rồi tôi thấy cả rồi, cậu cũng có chút bản lĩnh đấy. Tôi trả 10 triệu tệ mời đại sư lên lầu uống tách trà, xem giúp tôi phong thủy của công ty và xem vận thế của tôi trong vài năm tới. Nghe vậy, đám đông xung quanh hít vào một ngụm khí lạnh. 10 triệu tệ chỉ để uống tách trà, xem một quẻ sao? Đây là số tiền mà người bình thường mấy đời cũng không kiếm nổi. Đây chính là đãi ngộ của đại sư sao? Tất cả mọi người đều nhìn chằm chằm vào Kỳ Vọng Xuyên, không ai có thể từ chối số tiền này, cũng không ai dám từ chối nể mặt Lý tổng. Tuy nhiên Kỳ Vọng Xuyên lại cúi đầu nhìn điện thoại, không nói lời nào. Đại sư.
20 triệu tệ, chỉ cần cậu xem chuẩn. Sau này cố vấn phong thủy của Tinh Quang Media sẽ là cậu. Lương năm tùy cậu đưa ra. Kỳ Vọng Xuyên vẫn không nói gì, mà quay người rời đi. Hem, ý gì đây? Ý là tôi không kiếm số tiền này. Tôi có quy tắc của mình. Đến giờ là tan làm, Thiên Vương lão tử tới cũng phải đợi. Từ chối 20 triệu tệ. Lý do là đã tan làm rồi. Sắc mặt Lý Thành trầm xuống. Ông ta hô mưa gọi gió ở thành phố này bao nhiêu năm nay. Chưa bao giờ có ai dám làm mất mặt ông ta như vậy. Người trẻ tuổi, làm người phải biết nắm bắt cơ hội. Tôi có thể trả cậu gấp đôi tiền tăng ca. Lý Tổng, tôi không ham tiền. Tôi thấy ấn đường của ông đen kịt. Giữa lông mày có vết đứt gãy. Cục diện phong thủy trong tòa nhà này đã phá rồi. Bao nhiêu tiền cũng không lấp nổi cái lỗ hổng đó đâu. Cậu nói cái gì? Muốn xem bói thì mai đến sớm. Tra rõ xem cậu ta ở đâu. Sáng sớm mai tôi muốn gặp cậu ta. Ông chủ bỏ ra 20 triệu tệ mời cậu ta uống trà. Cậu ta bắt ông chủ đi xếp hàng. Chỉ vì cậu ta đã ràng buộc với hệ thống xem quẻ các thần. Một lời có thể định đoạt sự thành bại của ông chủ. Đại sư, hôm qua cậu nói phong thủy tòa nhà của tôi đã phá. Hôm nay tôi đã cho dọn sạch quảng trường này. Chính là muốn nghe cao kiến của cậu. Tiền tôi không thiếu. Chỉ cần cậu có thể giúp tôi cứu vãn cục diện này. Kỳ Vọng Xuyên không nhìn ông ta và đám an nhân mạng xung quanh, mà nhìn vào giao diện hệ thống. Mô hình của tòa nhà Tinh Quang xuất hiện trên giao diện hệ thống. Con trỏ cảnh báo màu đỏ đang nhấp nháy điên cuồng trên phần móng và cột trụ chịu lực của mô hình. Lý Tổng, tôi không xem phong thủy. Phong thủy không cứu nổi ông đâu. Thứ tôi xem chính là tòa nhà lớn sắp sụp đổ. Hem, đừng có hù dọa người khác. Tòa nhà này tôi đã mời đại sư nổi tiếng nhất Tàng Đảo tới. Bố trí trận pháp Ngọc Đái Hoàn Yêu, Tàng Phong Tụ Khí, Hàm Ôm. Đại sư không chấn nổi, cũng không ngăn được lòng người. Cung tài bạch của ông hồng đến phát tím. Đó là máu tụ, chứng tỏ khoản tiền khổng lồ gần đây của ông có lai lịch không chính đáng. Mang theo mùi vị của si dâu. Cung tử tức của ông có một đường kẻ ngang cắt đứt. Trong tướng pháp kiến trúc, cung tử tức tương ứng với cột trụ chịu lực góc tây nam của tòa nhà. Cái cột ở đó đã bị nứt rồi, đúng không? Nghe vậy, đồng tử của Lý Thành co rút kịch liệt. Đó là bí mật tuyệt mật. Chiều ngày hôm qua, bộ phận công trình đúng là đã báo cáo cột trụ chịu lực ở bãi đỗ xe ngầm góc tây nam đã xuất hiện vết nứt. Ông ta vì không muốn ảnh hưởng tới việc kiểm toán niêm yết, phía dưới phong tỏa tin tức, cho người dùng ván trang trí và giấy dán tường bịt kín ngay trong đêm. Việc này chỉ có tôi và quản lý bộ phận công trình biết. Sao hắn có thể biết được? Cậu đang nói nhảm gì vậy? Tòa nhà của tôi chất lượng không có bất kỳ vấn đề gì. Đã qua nghiệm thu rồi. Nghiệm thu à? Hừ. Lúc đóng cọc móng tòa nhà này để kịp tiến độ, ông đã bớt xén tiền để dùng loại thép không đạt chuẩn. Độ sâu cọc thiếu mất 5 mét. Để che đậy, ông đã đổi giám sát của bên bao thầu đi, còn tạo ra một vụ tai nạn. Bây giờ vết nứt đó không phải là sát khí phong thủy, mà là vấn đề vật lý. Móng nhà bị lún, tường chịu lực không đều. Nếu trong 3 ngày không gia cố, trong vòng 3 ngày, tòa nhà này sẽ xảy ra sụp đổ cấu trúc. Đây không phải là chuyện làm ăn đâu Lý Tổng. Đây là sinh mạng của hàng ngàn người vô tội. Thứ ông sắp ăn không phải là cơm phong thủy, mà là cơm nha môn. Lời vừa dứt, toàn trường im phăng phắc. Hàng triệu người trong phòng livestream cũng vậy, đều hít một hơi khí lạnh. Đây không phải là xem bói, đây là công khai xét xử. Đây là đang cầm đầu của Lý Thành đập xuống đất. Tắt livestream đi, tắt livestream ngay cho tôi. Lý Thành gầm rú lao về phía các võng hồng bên cạnh. Đám vệ sĩ cũng ùa lên theo. Tôi xem ai dám động đậy. Đừng im, không được động đậy. Cảnh sát xông vào quảng trường nhanh chóng kiểm soát cục diện. Hóa ra Triệu Nghị, đội phó nha môn, vẫn luôn xem livestream. Khi nghe thấy hàng ngàn người vô tội và mấy từ như tai nạn, anh ta biết ngay là đã xảy ra chuyện lớn. Lúc này Lý Thành ngã quỵ trên mặt đất. Hắn nhìn Kỳ Vọng Xuyên, ánh mắt tràn đầy vẻ kinh hoàng. Thứ tư bản mà hắn hằng tự hào, mối quan hệ và thủ đoạn trước vài câu nói của chàng trai trẻ này đều tan thành mây khói. Phát hiện phòng tuyến tâm lý của mục tiêu đã sụp đổ, tội ác bị phơi bày. Số lần xem quẻ hiệu quả, ngày mùng 3 tháng 3. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ quảng trường Tinh Quang. Đang kết toán phần thưởng. Nhận được phần thưởng tiền mặt 5 triệu. Ta làm rồi, lão Trần về nhà thôi, tôi buồn ngủ rồi. Kỳ Vọng Xuyên gọi lão Trần rời đi. Lão Trần là tài xế mà anh dùng tiền thưởng lần trước mua xe, tiện thể kéo về luôn. Sáng sớm ngày hôm sau, trang nhất của các tờ báo tài chính đều bị cùng một sự việc chiếm lĩnh. Một câu nói của Kỳ Vọng Xuyên đã đánh sập một công ty niêm yết. Biệt danh tiên tri triệt để được khẳng định. Cả mạng tìm kiếm vị tiên tri bí ẩn này. Vô số đại gia đưa ra giá trên trời chỉ cầu một quẻ. Mà Kỳ Vọng Xuyên đang ngủ say, lại bị một cuộc điện thoại làm thức giấc. Hello, có phải đại sư Kỳ không ạ? Ai vậy? Chào anh, đại sư Kỳ, tôi là chủ nhà của anh. Tôi họ Hoàng, chủ nhà của căn nhà này đây, không có chuyện gì đâu. Chỉ là muốn nói với anh một tiếng.
Căn nhà này anh cứ thoải mái mà ở. Ở bao lâu cũng được. Tuyệt đối đừng nhắc với tôi chuyện tiền thuê nhà. Căn nhà này coi như là tôi hiếu kính anh. Anh xem khi nào anh rảnh. Tôi mang sổ đỏ qua cho anh. Chúng ta trực tiếp đi sang tên luôn. Chủ nhà vừa mở miệng, đã muốn tặng một căn hào thự trị giá mấy chục triệu. Không cần đâu. Đừng mà đại sư, tôi không lấy tiền của anh đâu. Tôi chỉ là, dạo này chuyện làm ăn hơi không thuận lợi. Muốn cầu anh chỉ điểm cho vài câu, chỉ 2 câu thôi. Không rảnh, ngoài ra căn nhà này tôi không thuê nữa. Tiền đặt cọc anh không cần trả lại, cuối tháng này tôi sẽ dọn đi. Đừng, đại sư anh đừng dọn đi mà. Anh ở đây là phúc phận của tôi. Tôi cầu xin anh đấy. Ở đây không còn an toàn nữa rồi. Từ bảo vệ cho đến chủ nhà, tất cả mọi người đều biết tôi ở đây. Sau này em rằng ngay cả chiều súng vứt rác cũng sẽ bị chặn đường. Nghĩ đến đây Kỳ Vọng Xuyên lập tức gọi lão Trần đến thẳng khu nhà mẫu ở trung tâm thành phố. Chào tiên sinh, tôi tên Vương Thiến, là quản lý bán hàng ở đây. Tôi đến xem nhà, muốn căn nào yên tĩnh nhất, cách xa hàng xóm nhất. Vâng thưa tiên sinh, chúng tôi vừa hay có một căn rất phù hợp với yêu cầu của anh. Chỉ là căn nhà này hơi đặc biệt một chút. Mê Mông, nói đi. Thưa tiên sinh, căn nhà này diện tích 3 mẫu. Diện tích xây dựng 1.200 m². Chỉ là mấy đời chủ trước của căn nhà này đều xảy ra chuyện rồi. Đời chủ đầu tiên dọn vào chưa đầy nửa năm, công ty đã phá sản. Đời chủ thứ hai là một cặp vợ chồng, dọn vào được 3 tháng thì ly hôn. Đời thứ ba mời đại sư đến xem. Nói chỗ này âm khí quá nặng, là cục diện phong thủy phá tai bại gia. Muốn bán lại ngay, kết quả là mãi không ai dám nhận. Người phụ nữ nói xong, quan sát phản ứng của Kỳ Vọng Xuyên. Những lời này đáng lẽ không nên nói với khách hàng, nhưng cô ta thấy Kỳ Vọng Xuyên và vệ sĩ của anh không giống người bình thường, nên không dám giấu giếm. Kỳ Vọng Xuyên nghe xong thì cười, bao nhiêu tiền? Dạ tiên sinh anh không hiểu ý tôi sao? Căn nhà này không cắt lợi đâu ạ. Bao nhiêu tiền hả? Giá gốc là 100 triệu. Chủ nhà trước đang gấp rút bán, báo giá 50 triệu mà vẫn không bán được. Hiện tại giá niêm yết là 30 triệu. 8 triệu, thanh toán hết một lần ngay bây giờ. Tiên sinh, anh không đùa đấy chứ? 8 triệu thì ngay cả chi phí xây dựng cũng không đủ. Vậy thì không mua nữa. Ấy tiên sinh anh đợi chút. Tiên sinh, 8 triệu thấp quá. Tôi không quyết định được. Phải xin ý kiến của giám đốc chúng tôi một chút. Cho cô 5 phút Mê Mông. 3 phút sau, nhân viên bán hàng cúp điện thoại. Tiên sinh, giám đốc của chúng tôi, ông chủ của chúng tôi đồng ý rồi. Kỳ Vọng Xuyên và lão Trần vừa làm xong thủ tục. Mê Mông bước vào biệt thự. Thẩm lão thái thái, người từng xem tướng trước đó, đã tìm đến tận cửa. Đại sư Kỳ, mạo muội làm phiền anh vào ngày vui dọn nhà mới. Có chuyện gì, đừng căng thẳng. Chủ đầu tư này là tài sản của nhà họ Thẩm tôi. Anh vừa mua nhà là tôi đã biết ngay rồi. Tôi đến không phải để chúc mừng, mà là muốn kể cho anh nghe một chuyện lạ. Đại học Kim Hải gần đây không được yên bình cho lắm. Mấy sinh viên bên thư viện tinh thần có vấn đề. Đều nói ban đêm nghe thấy tiếng sách tự lật trang. Không liên quan đến tôi không phải thám tử tư. Tôi biết nhà họ Thẩm là nhà tài trợ lớn nhất của Đại học Kim Hải. Tôi không muốn chuyện làm dùm beng ảnh hưởng đến lễ kỷ niệm 100 năm thành lập trường. Nếu anh sẵn lòng đi xem thử, tôi có thể tặng anh thung lũng suối nước nóng ở ngoại ô phía Tây, vẫn chưa khai thác kia. Lão phu nhân, tôi nói lại lần nữa, tôi không nhận việc riêng. Quy tắc của tôi bà biết rồi đấy. À thôi được rồi. Vậy thì không làm phiền anh nữa. Thấy Kỳ Vọng Xuyên không muốn giúp Thẩm lão thái thái, chỉ đành quay người rời đi. Kỳ Vọng Xuyên cũng về nhà chuẩn bị ngủ một giấc. Nhiệm vụ mới được phát hành, địa điểm, cổng Tây Đại học Tân Hải. Nhắm vào sự kiện ở thư viện. Mỗi sáng xem bói bằng cách mô cốt và xem tướng. Hỏi về học nghiệp, đón tiền đồ, tìm ra mục tiêu có hành 6 học thuật bất đoan, tiếp 3 vị khách. Và vạch trần sự thật. Phải đi sớm vậy sao? Cái hệ thống chó má này cứ nhất quyết bắt mình đến Đại học Kim Hải vạch trần sao? Cậu ta là một học bá tiến sĩ. Tuy nhiên luận văn học thuật của cậu ta lần nào cũng bị trả về. Bạn cùng lớp nói đó là rác rưởi. Giảng viên hướng dẫn còn thẳng thừng nói là bùn nhão không chát nổi tường. Tuy nhiên mọi thứ sẽ thay đổi vì đạo sĩ trước mắt này. Tôi thấy bảng hiệu của anh rồi. Đại sư, anh có thể xem giúp tôi xem có nên tiếp tục học tiến sĩ này nữa không? Trời à, tôi định thôi học đây. Thật hay giả vậy, người anh em này tôi biết. Lưu Vĩ của khoa vật lý, siêu học bá đấy. Đến học bá mà cũng không trụ nổi nữa sao? Bị dày vò đến mức nào rồi không biết.
Kỳ Vọng Xuyên ngẩng đầu lên. Chàng trai trước mắt có một bộ xương cốt thẳng tắp. Xương lông mày bằng phẳng là tướng văn khúc tinh cốt chuẩn mực. Nhưng trên cả khuôn mặt của cậu ta lại bao phủ bởi một lớp khí đen xám dày đặc, toát ra vẻ mục nát. Đang đọc thông tin chi tiết. Họ tên Lưu Vĩ, ngu tượng, đường trí tuệ sâu và dài, văn khí quán đỉnh, đánh giá thiên phú, nghiên cứu học thuật cấp đỉnh cao. Trạng thái hiện tại bị chèn ép tinh thần nặng nề, cạn kiệt linh cảm. Khí vận đang dao động. Giảng viên hướng dẫn của cậu sắp hói đầu rồi phải không? Lưu Vĩ đột nhiên ngẩng phát đầu lên, trong mắt đầy vẻ chấn kinh. Nếp nhăn pháp lệnh rất sâu, khi cười khóe miệng trễ xuống dưới. Cờ má bên trái, chỗ gần cánh mũi còn có một nốt ruồi đen. Sao anh biết được? Lưu Vĩ không thể tin nổi nhìn chằm chằm Kỳ Vọng Xuyên. Giảng viên của cậu ta, Vương Kiến Quốc, đúng là có hình dáng như vậy. Bởi vì khí vận của cậu đã bị ông ta mượn mất rồi. Trong tướng pháp, cậu có tư chất của cây tùng cây bách, sinh ra đã là rừng cột, mà ông ta là tướng dây leo. Chỉ có thể bám víu mà leo lên. Dây leo quấn lấy tùng bách để hút chất dinh dưỡng. Tùng bách sẽ bị khô héo. 3 năm nay của cậu, có phải mọi thành của đều trở thành phân bón cho ông ta không? Nghe vậy, hơi thở của Lưu Vĩ trở nên dồn dập. Cậu nhớ lại vô số đêm thức trắng kia. Mỗi lần khi cậu mang thành của đến tìm giảng viên, Vương Kiến Quốc luôn mắng cậu xối xả một trận, nói những thứ cậu làm chẳng ra gì. Sau đó không quá mấy ngày, ý tưởng nghiên cứu và số liệu của cậu sẽ xuất hiện trong bài báo mới mà giảng viên công bố. Bài báo gần đây nhất của cậu về hiệu ứng đường hầm lượng tử. Thực ra đã viết xong rồi, đúng không? Nghe vậy, đồng tử của Lưu Vĩ lại co rụt lại mạnh mẽ. Chuyện này chỉ có mình cậu biết. Ông ấy nói ý tưởng của tôi là sai, bảo tôi đổi hướng khác. Ông ta không phải bảo cậu đổi hướng, mà là muốn cậu đích thân dâng trái chín cho ông ta. Mê mơn, cậu thế này đâu phải là học tiến sĩ, cậu là đang đi làm công không công cho người khác. Nghe vậy Lưu Vĩ không còn trụ vững được nữa. Đột nhiên ông đầu khóc nức nở. Mọi uất ức trong những năm qua đều tuôn trào ra hết. Hóa ra mọi chuyện không phải là lỗi của cậu. Đừng thôi học. Cung dịch mã của cậu đang động đấy. Bài luận văn đó đừng giấu nữa. Tối nay hãy gửi đi luôn đi. Gửi cho tờ tin tức vật lý ứng dụng của Anh Quốc ấy. Trong vòng 3 ngày chắc chắn sẽ có hồi âm. Vận học thuật của cậu ở phương Bắc, chứ không phải ở cái nơi bẩn thỉu này. Rồi bỏ lão giảng viên tâm lý biến thái này, cậu sẽ bay cao thôi. Số lần xem quẻ hiệu quả, ngày mồng 1 tháng 3. Chứng kiến cảnh này, đám sinh viên vây xem đầy vẻ không thể tin nổi. Đây chính là tiên tri kỳ đang cực hát trên mạng sao. Không khuyên chia tay, không vạch trần thói xấu. Lần này lại là vẽ bánh ngược à. Nhìn bóng lưng Lưu Vĩ biến mất ở góc hành lang tòa nhà giảng đường, đám đông mới lại xôn xao trở lại. Đại sư, xem giúp em xem em có thi đậu công chức không với ạ? Đại sư, môn toán cao cấp của em sắp trượt rồi phải làm sao đây? Ngay lúc đó, một giọng nói uy nghiêm truyền đến từ bên cạnh. Chàng trai trẻ khuyên người ta phản bội sư môn. Như vậy có vẻ không được tử tế cho lắm nhỉ. Chào hiệu trưởng ạ. Tầm mắt của Kỳ Vọng Xuyên dừng lại trên khuôn mặt ông lão, sau đó lại rơi xuống chân ông ta. Tôi đây gọi là giúp người ta thoát khỏi bóng tối tìm đến ánh sáng. Còn nữa, đại gia à, dây giày của ông bị tuột rồi kìa, cẩn thận một chút. Đừng để ra rồi còn bị ngã đến chấn thương sọ não. Tôi không hiểu xem bói đâu nhé. Tôi chỉ hiểu vật lý thôi. Dựa vào đâu mà cậu dám khẳng định? Cậu ta gửi bài luận văn đó cho tạp chí bên Đức. Thì trong vòng 3 ngày chắc chắn sẽ có hồi âm. Câu hỏi này đã kéo bầu không khí tại hiện trường từ huyền học trở về khoa học. Mọi người đều nhìn về phía Kỳ Vọng Xuyên, đợi câu trả lời của anh. Bởi vì trình độ của bài luận văn đó đủ tầm rồi. Cũng bởi vì tổng biên tập của tạp chí đó 2 năm gần đây đều đang dồn sức nghiên cứu hướng này, nhưng mãi vẫn chưa tìm được điểm đột phá. Đang rất cần một bài báo có trọng lượng để củng cố địa vị học thuật của mình. Nhưng thứ này cũng là do cậu xem tướng mà ra sao? Không. Nhưng thứ này là tối qua tôi rảnh rỗi không có việc gì làm, lướt diễn đàn buôn chuyện của các nhà vật lý mà thấy thôi. Xem bói là huyền học, nhưng gửi bản thảo là chiến tranh thông tin. Lời này vừa thốt ra, toàn trường xôn xao, vãi thật. Từ chiến tranh thông tin này dùng hay quá. Hóa ra đại sư xem bói còn phải kết hợp phân tích tình báo nữa sao? Đẳng cấp này cao quá rồi, tôi đã bảo mà. Huyền học cũng phải dựa trên cơ sở khoa học chứ. Ha ha ha, thú vị, cậu nhóc này thú vị thật đấy. Nói xong, ông lão quay người rời đi. Hiệu trưởng, dây giày của ông kìa. Mức độ mòn của dây giày bên chân phải nghiêm trọng hơn bên chân trái rất nhiều, chứng tỏ khi ông đi bộ, theo thói quen sẽ dùng chân phải phát lực trước. Gần đây đầu gối phải không được thoải mái lắm đúng không? Cho nên mới vô thức thay đổi tư thế đi bộ. Lời vừa dứt, toàn trường im phăng phắc. Nếu nói vừa rồi phân tích luận văn là chiến tranh thông tin, thì bây giờ cái này thuần túy là sự quan sát và suy luận. Tôi khuyên cậu ta rời bỏ sư môn là vì lão giảng viên tham lam kia đang ăn cắp. Cái đó gọi là cắt lỗ. Tôi bảo ông buộc dây giày là vì ông là cột trụ của ngôi trường này. Nếu ông mà ngã,
thì khí thế của trường sẽ tan tác mất. Cái này không gọi là huyền học, cái này gọi là quản trị rủi ro. 4 chữ quản trị rủi ro này giống như một viên đạn, bắn trúng chuẩn xác vào nhận thức của tất cả mọi người có mặt. Hóa ra xem bói còn có thể giải thích như vậy. Nụ cười trên mặt vị hiệu trưởng già hoàn toàn biến mất. Thay vào đó là một cái nhìn soi xét sâu sắc. Cuối cùng cái nhìn soi xét đó lại hóa thành sự tán thưởng. Đang lúc nói chuyện, một nữ sinh chen lên phía trước nhất. Anh giỏi xem bói như vậy, xem thử tôi có thể tiếp tục vào ban chấp hành hội sinh viên không? Xem không chuẩn, hôm nay tôi sẽ khiến anh nổi tiếng. Trên diễn đàn Đại học Kim Hải luôn, xem cốt tướng, xương lông mày quá cao, ấn đường hẹp, đánh giá thiên phú, nhân cách kiểu diễn xuất cấp cao, trạng thái hiện tại, thân bại danh liệt, sắp sửa kích hoạt, mê mơ. Muốn hỏi có vào được ban chấp hành không chứ gì. Trước trưởng ban đối ngoại tuy đã được nội định rồi, nhưng tôi chính là muốn nghe xem anh bốc phét thế nào. Không vào được đâu, đến trước phó ban cậu cũng đừng mơ. Đây là Lý Tuyết khoa tài chính, nhà có mỏ đấy. Bố cậu ấy còn là cổ đông của trường. Đùa à, tài trợ 5 triệu cho lễ kỷ niệm trường kỳ này. Một mình Lý Tuyết đã kéo được một nửa rồi. Không thể nào, cảm giác lần này đại sư sắp bay màu rồi. Năng lực đúng là mạnh thật, nhưng nhân phẩm thì không ổn. Xương gò má cao nhọn không có thịt, cái này gọi là câu phong độc tùng, khắc nghiệt khó lòng phục chúng. Còn nữa, nếp nhăn nơi khóe mắt toàn là đào hoa nát. Gần đây thả thính cùng lúc ba anh chàng chắc mệt lắm nhỉ. Nghe vậy, hiện trường lập tức im lặng xuống. Cái anh bên khoa vật lý thì giúp cô viết luận văn mã chiết. Anh bên khoa thể dục thì phụ trách giữ chỗ, mua cơm. Cái anh bên khoa máy tính là thảm nhất, vì bản báo cáo tranh cử của cô mà thức trắng 3 đêm liền. Nghe vậy, sắc mặt Lý Tuyết lập tức trắng bệch. Mấy cái lóc dự phòng này vốn không hề biết đến sự tồn tại của nhau. Tôi quản lý kín kẽ như vậy, sao người này lại biết được chứ? Cái này gọi là có vết nhơ riêng tư. Hội sinh viên cần người đại diện hình ảnh, chứ không phải đại sư quản lý thời gian. Hừ. Bằng chứng đâu ra chứ? Đối thủ cạnh tranh của cô đã đem đống chuyện nát này của cô tổng hợp thành văn bản, gửi cho giảng viên hướng dẫn rồi. Người ta bên khoa máy tính hiểu về công nghệ lắm, ghi âm lại hết sạch rồi. Cái đó gọi là phòng một tay. Cho nên đừng nghĩ đến ban chấp hành nữa, lo mà nghĩ xem viết bản kiểm điểm thế nào đi. Nghe vậy Lý Tuyết sững sờ tại chỗ, sau đó nhanh chóng chạy trốn. Hú hồn, số lần xem quẻ hiệu quả, ngày mùng 3 tháng 3, ngay lúc mọi người còn chưa kịp hoàn hồn. Sau vụ hỏng biến lớn vừa rồi, một nam sinh lao tới như một cơn gió. Đại sư, mau xem giúp em với, bạn gái em có lẽ bị anh Phiêu bắt đi rồi. Cô gái chỉ là đang đọc sách trong thư viện, ngày hôm sau liền biến mất tăm. Bạn trai tìm khắp cả trường cũng không thấy, cuối cùng chỉ đành đến cầu cứu vị đại sư trước mắt này. Đại sư, mau xem giúp em với, bạn gái em bị anh Phiêu bắt đi rồi. Ha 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 ha. Đây lại là cây hài của khoa nào thế này, Nhận Tiểu Bình hả? Còn bị anh Phiêu bắt đi nữa chứ? Cứ làm như đang đóng phim liêu trai ấy nhỉ. Tôi thấy chắc là người yêu cãi nhau thôi. Cái anh chàng này diễn sâu quá rồi. Kỳ Vọng Xuyên quan sát kỹ nam sinh trước mắt. Khí vận trên đỉnh đầu nam sinh rất bình thường, chỉ là ở cung phu thê đang quấn quýt một luồng thanh khí nhạt nhòa. Ở đây không cho phép đùa giỡn đâu nhé. Em không đùa đâu ạ. Bạn gái em tên là Tô Nguyệt, tối qua tự học ở thư viện. Lúc hơn 11 giờ thì gửi WeChat cho em, nói nghe thấy sau giá sách có tiếng động lạ. Cô ấy nói giống như tiếng móng tay cao vào tường. Sau đó gửi cho em một cái meme cầu cứu, rồi sau đó mất liên lạc luôn. Em nghi ngờ cô ấy bị cái thứ trong truyền thuyết kia ở thư viện ấy là anh Phiêu bắt đi rồi. Truyền thuyết về anh Phiêu ở thư viện đã lưu truyền ở Đại học Kim Hải từ lâu. Cậu ta vừa nói vậy, tiếng cười nhạo của đám đông bỗng nhỏ dần đi. Tôi có nghe các chị khóa trên kể rồi, hình như đúng là có tiếng động lạ thật. Đừng tự hù dọa mình nữa, nhà trường đã đính chính bao nhiêu lần rồi. Gần đây hai người có cãi nhau không? Dạ không, tình cảm của tụi em tốt lắm ạ. Hôm qua em còn ra cái quán nổi tiếng ở cổng trường, xếp hàng nửa tiếng đồng hồ để mua cho cô ấy món trà sữa chi mỹ mỹ mà cô ấy thích. Vậy cô ấy gần đây có phản nàn gì với cậu không? Phản nàn ạ? Hình như có phản nàn là thư viện lúc nào cũng có người chiếm chỗ. Còn nói trong phòng tự học có mấy người ôn thi cao học, lật sách tiếng kêu rất lớn, làm cô ấy ồn đến mức không đọc nổi sách. Đúng rồi, cô ấy còn nói lúc nào cũng có một tên biến thái đeo kính lén nhìn cô ấy nữa. Khí vận di chuyển, khí công thanh kỳ cuốn quýt, chủ yếu là sau khi bị kinh sợ, hồn phách không tổn hao, không có họa si dâu. Nghe vậy Kỳ Vọng Xuyên kết hợp với thông tin từ hệ thống đã biết rõ câu trả lời. Bạn gái cậu không bị anh Phiêu bắt đi đâu. Vậy cô ấy đang ở đâu ạ? Cô ấy hiện đang ở phòng giáo vụ. Phòng giáo vụ à? Mê mông, đang viết bản kiểm điểm đấy. Nghe xong nam sinh ngơ ngác đầy dấu hỏi chấm. Đám sinh viên xung quanh cũng ngẩn tò te. Mất tích cả một đêm, kết quả là đang ở phòng giáo vụ viết bản kiểm điểm. Viết bản kiểm điểm ư? Tại sao chứ?
Tối qua cô ấy chê một anh bạn ôn thi cao học bên cạnh, lật sách tiếng kêu to quá, đã nhắc nhở mấy lần. Đối phương có lẽ đang đọc quá nhập tâm, nên không để ý đến cô ấy. Sau đó, trong lúc tức giận, cô ấy đã đem ly trà sữa chi chi mỹ mỹ mà cậu xếp hàng nửa tiếng mới mua được kia, đổ hết lên sách của anh bạn đó, và cả lên cái laptop của anh ta nữa. Nghe vậy nam sinh kinh hãi, cậu không thể tin được. Người bạn gái ngày thường dịu dàng đáng yêu lại có thể làm ra hành động như mụ đàn bà đanh đá như vậy. Chuyện này không thể nào. Người ta vốn dĩ là sinh viên nghèo, chắt bóp ăn tiêu mấy tháng trời mới mua được cái máy tính đó. Bây giờ mainboard bị cháy rồi, mấy cuốn sách chuyên ngành giá mấy trăm tệ cũng hỏng sạch rồi. Hiện tại người ta đang lôi bạn gái cậu lên phòng giáo vụ, yêu cầu bồi thường kia. Còn về cái meme cầu cứu đó, đó không phải là cầu cứu, mà là sau khi làm xong việc xấu cô ấy thấy rất hả dạ, nên gửi cho cậu để khoe khoang đấy. Còn tên biến thái hay lén nhìn cô ấy kia chính là nạn nhân bị cô ấy đổ trà sữa vào đấy. Người ta không phải biến thái, người ta chỉ là bị cận thị nặng thôi. Không đeo kính vào thì ngay cả chữ trên bảng cũng nhìn không rõ đâu. Vừa dứt lời, trong đám đông bùng nổ một trận cười long trời lở đất. Sự thật đã rõ ràng, cú lật kèo đến quá nhanh và đầy kịch tính. Cả người nam sinh đứng hình tại chỗ, mặt lúc xanh lúc trắng. Vãi thật, đúng là nhân tài. Cái quái gì thế này, sinh vật thăm dò mà làm được chuyện này sao? Màn lật kèo này còn gay cấn hơn bất kỳ bộ phim nào tôi từng xem. Thấy thương cho ông anh thi cao học kia quá, càng thấy thương cho cậu em này hơn. Số lần bói toán có hiệu lực là ngày mùng 3 tháng 3. Nhiệm vụ tam quang đã hoàn thành, đang tổng kết phần thưởng. Chúc mừng ký chủ nhận được 3 triệu tiền mặt. Chàng trai à, chuyện yêu đương này còn khó hiểu hơn cả toán cao cấp. Liệu hồn mà lo liệu đi. Kỳ Vọng Xuyên vừa mới rời đi thì ngay sau đó anh đã nổi tiếng khắp trường. Danh tiếng trên diễn đàn trực tiếp biến anh thành lão thần tiên. Sáng sớm ngày hôm sau, Văn Hồ Sơn Trang, Quan Hồ Cư chỉ muốn kiếm tiền. Sao nơi này lại trở thành hồ ước nguyện rồi? Địa điểm thực hiện nhiệm vụ mới: Bệnh viện thú y cao cấp bác sĩ cưng chiều tại trung tâm thành phố. Chuyện lạ thú cưng, các bệnh nan y, mục tiêu tiếp đón 3 vị phụ huynh của các bé thú cưng và giải quyết vấn đề của họ. Bói toán cho thú cưng à, cái hệ thống này cập nhật hay là uống nhầm thuốc rồi? Kỳ Vọng Xuyên cảm thấy cái hệ thống này đúng là chơi anh dạo này kiếm tiền dễ quá mà, nên bắt đầu tăng độ khó đây. Trước đây là giao thiệp với người, giờ lại phải đi bói cho lũ chó mèo. Nghĩ đoạn, anh liền gọi Lão Thiền cùng đi đến bệnh viện thú y. Để không bị người ta bảo là kẻ thần kinh, Kỳ Vọng Xuyên liền thay đổi trang phục một chút. Chiều nay, người đứng ở cổng bệnh viện thú y là ai thế? Bác sĩ mới đến à? Sao lại khám bệnh ở sau xe thế kia? Cậu nhìn cái xe đó xem, là con Lexus bản full option đấy. Bác sĩ mà giàu vậy sao? Kẻ thấu hiểu thú cưng là cái gì vậy? Nghe có vẻ cao cấp đấy. Ngay lúc mọi người đang bàn tán, một quý bà ăn mặc lộng lẫy, dắt theo một con husky là người đầu tiên đi tới. Bà ta nhìn từ trên xuống dưới, thẻ ngành treo trên ngực Kỳ Vọng Xuyên và chiếc xe sang phía sau, nhìn qua nhìn lại mấy lần, khuấy miệng nhếch lên đầy vẻ khinh bỉ. Loại làm màu này tôi thấy nhiều rồi, chẳng qua là muốn lừa tiền của những phu nhân giàu có như chúng tôi thôi. Chuyên gia tâm lý động vật, còn đây là nhà tôi. Dạo này nửa đêm cứ sủa loạn lên, còn cắn nát mấy cái túi Hummy mà tôi yêu quý nữa. Bác sĩ ở bệnh viện đã kiểm tra mấy lần rồi, đều bảo nó không có bệnh tật gì cả. Các chỉ số đều rất tốt. Nếu anh thực sự có bản lĩnh thì xem giúp tôi rốt cuộc nó đang nghĩ gì. Ánh mắt Kỳ Vọng Xuyên lướt qua người phụ nữ nhìn về phía con chó. Chỉ thấy trên đầu con chó có một luồng khí màu hồng. Luồng khí đó còn lẫn lộn mấy tia khí đen. Mục tiêu: Husky Beller. Trạng thái cảm xúc: phiền muộn cấp độ cao, thiếu ngủ cấp độ đỉnh cao, lo âu tột độ như ảnh đế. Con chó này không phải bị bệnh gì đâu, mà là bị bà hành hạ đến mức sắp suy nhược thần kinh rồi. Phu nhân, nó không phải là không hài lòng, mà là nó chê bà quá ồn ào. Ồn, tôi ồn chỗ nào chứ? Giọng nói của tôi lúc nào cũng nhẹ nhàng dịu dàng mà. Với bà thì là nhẹ nhàng dịu dàng, nhưng với nó thì là ông nhiễm tiếng ồn. Thính giác của loài chó nhạy bén hơn con người rất nhiều. Chúng có thể nghe thấy nhiều âm thanh mà chúng ta bỏ qua. Bà đi giày cao gót đi lại trong nhà, tiếng động đó đối với nó là sự tra tấn liên tục. Thêm nữa, sau 9 giờ tối, bà còn thích mở tiệc tại gia. Những âm thanh là bassy cực mạnh và tiếng người ồn ào sẽ làm tổn thương thính lực của nó. Mỗi khi Kỳ Vọng Xuyên nói một câu, sắc mặt quý bà lại khó coi thêm một phần. Đây đều là một phần trong cuộc sống xã giao của bà ta, giờ đây lại biến thành hành xáo ngược đãi bảo bối của mình. Nói bậy, tôi chuẩn bị cho nó cái ổ thoải mái như thế. Nó mệt thì tự đi ngủ không phải là được rồi sao? Nó nói với tôi rằng mỗi ngày nó cần ngủ sâu trong thời gian dài để hồi phục tinh thần. But it simply can't sleep. Cái ô của nó nằm ngay cạnh phòng khách. Lúc bà mở tiệc,
Luôn có những vị khách say xỉn tìm đến trêu chọc nó. Nó không phải là con của bà, mà là công cụ để bà xã giao. Nghe vậy, quý bà vô cùng kinh ngạc, cũng không thốt nên lời. Tiếng bàn tán xung quanh càng lớn hơn. Trời đất ơi! Nói đúng quá vậy. Tôi ở ngay cạnh nhà bà ấy đây. Bà ấy thường xuyên chơi bời đến tận nửa đêm. Hóa ra là do tiếng ồn. À không, là tra tấn chó. Kỳ vọng xuyên này thật sự có tài đấy. Đây đâu phải là khám bệnh, mà là đang dạy dỗ chủ nhân thì có. Vậy chuyện nó cắn túi xách của tôi là sao? Không lẽ cái túi của tôi cũng quá ồn ào à? Quý bà chỉ mới ra ngoài một ngày, về nhà đã bị chó cưng mời ra khỏi cửa. Thậm chí còn muốn hắt nước vào người bà. Vậy chuyện nó cắn túi xách của tôi là sao? Không lẽ cái túi của tôi cũng quá ồn ào à? Nó cắn túi của bà không phải vì ghét bà, mà vì trên túi của bà có mùi của con chó khác. Nó đặc biệt ghét cái túi Birkin màu đen của bà. Tôi có cả mấy chục cái túi. Sao nó biết được là cái nào? Vì chiều hôm qua bà đã xách cái túi đó đến nhà cô bạn tôi ngốc ngốc của bà uống trà chiều. Nhà tôi ngốc ngốc nuôi một con tê lòng đỏ, đúng không? Nghe xong, quý bà đờ người ra luôn, há hốc mồm không nói được lời nào. Chuyện này bà chưa hề kể cho bất kỳ ai. Chàng trai trẻ này làm sao có thể biết chi tiết đến vậy? Đến việc bà gặp con chó nào cũng biết. Đây không còn là suy luận nữa rồi. Đây chính là thiên nhãn. Lòng đố kỵ của chó mạnh hơn bà tưởng tượng nhiều. Nó cảm thấy lãnh thổ của mình bị xâm phạm. Trên người chủ nhân của nó có mùi của con chó khác. Đó là một sự phản bội. Nó trút giận lên cái vật, mang theo bằng chứng về mùi hương của kẻ thù. Nó thông qua việc cắn túi để nói với bà hết lần này đến lần khác rằng trong cái nhà này chỉ được phép có một mình nó là bé cưng thôi. Vài câu nói dứt lời khiến mọi người bật cười. Ha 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 ha. Hóa ra là đang ghen tuông à? Trong nhà này chỉ được có mình em là bé cưng thôi. Con chó này cũng bá đạo quá rồi đấy. Tôi phục rồi, phục sát đất luôn. Đại sư này mà không đi viết kịch bản thì đúng là phí tài năng. Nghe vậy, quý bà đứng ngay người tại chỗ. Bà nhìn con chó nhỏ dưới chân, lần đầu tiên nhận ra mình hoàn toàn không hiểu gì về nó. Cách giải quyết rất đơn giản. Hoặc là sau này bà giữ yên lặng trong nhà, sống một cuộc đời thanh tịnh. Hoặc là khi bà về nhà đánh mặt trược, hay lúc mở tiệc, thì đeo cái này cho nó. Ồ, đúng rồi, đây là nút bịt tai chuyên dụng dành cho chó. Bà phải tự lên mạng mà mua lấy. Xung quanh bỗng chốc im bặt. Mọi người đều há hốc mồm chứng kiến cảnh này. Một căn bệnh nan y làm khổ chủ nuôi và bác sĩ thú y bấy lâu nay. Giải pháp cuối cùng hóa ra lại là một cặp nút bịt tai. Quý bà nhìn cặp nút bịt tai trong lòng bàn tay, lại nhìn con bê lơ đang tỏ vẻ vô tội dưới chân. Bà đặt xuống một sấp tiền dày cộp, rồi dắt chó quay người rời đi. Số lần bói toán có hiệu lực là ngày mồng 1 tháng 3. Sau khi quý bà rời đi, đám đông xung quanh không những không tản đi mà còn tụ tập đông hơn. Chỉ là chưa có ai dám là người đầu tiên bước lên. Đúng lúc này, một anh shipper vội vã chạy tới. Cho tôi qua với, làm ơn cho qua với. Trong lòng anh shipper ôm một cái thùng giấy. Trên thùng có đục vài cái lỗ thông khí. Một tiếng mèo kêu yếu ớt phát ra từ bên trong chiếc thùng. Nhưng con mèo này của tôi, con mèo này bị chúng ta rồi. Ngài có thể xem giúp nó được không? Sáng nay lúc tôi đi giao hàng nó vẫn còn khỏe mạnh. Đến trưa về thì thấy nó sùi bọt mép, nằm co giật trên sàn nhà. Tôi vội vàng đưa đến bệnh viện xét nghiệm máu. Cái gì cũng kiểm tra rồi, bác sĩ nói không tìm ra nguyên nhân. Các chỉ số đều không bình thường, chỉ bảo tôi mang về theo dõi thêm. Nhưng nó càng ngày càng không ổn. Giờ gọi nó cũng chẳng thèm thưa. Tôi thấy trong nhóm shipper của chúng tôi có người đăng video về ngài rồi, nói ngài bói ở cổng trường đại học chuẩn lắm. Nên tôi nghĩ có phải nó bị thứ gì đó không sạch sẽ ám vào không? Kỳ bán tiên, đúng là anh ấy rồi, bộ áo blue trắng này. Khí chất này còn thần thái hơn cả trong video. Kỳ vọng xuyên không màng tới những lời bàn tán xung quanh. Ánh mắt anh xuyên thấu qua chiếc thùng giấy. Trên người con mèo trong thùng không có chút sinh khí khỏe mạnh nào, mà chỉ có một luồng tử khí màu xám đang co rút lại. Cảnh báo, sinh mạng mục tiêu đang rất yếu. Trạng thái ngộ độc độc tố thần kinh. Đang phân tích nguồn gốc độc tố. 10%, 30%. Phân tích nguồn gốc độc tố hoàn tất. Xác định chiết xuất từ hoa thủy tiên trừ Encelot. Anh shipper ngẩn người ra một lúc, rồi vội vàng mở thùng ra. Đại sư, ngài xem. Đây không phải chúng ta, mà là bị ngộ độc. Nghe vậy, mặt anh shipper bỗng chốc trắng bệch. Không thể nào. Bình thường tôi toàn nhốt nó trong nhà. Nó không thể nào ăn phải thứ gì bên ngoài được. Này chàng trai, có phải cậu đã cho nó ăn thứ gì không nên ăn không? Không có đâu. Phòng tôi thuê rất nhỏ, chỉ có một phòng đơn thôi. Bình thường chỉ có một mình tôi ở. Tôi chỉ cho nó ăn hạt và uống nước thôi. Ngay cả bánh thưởng tôi cũng chưa mua bao giờ.
Nguồn độc ở ngay trong nhà cậu. Nhà cậu rất sạch sẽ đúng không? Vâng, ngày nào tôi cũng dọn dẹp mà. Ngoài thức ăn và nước uống ra thì chẳng còn gì khác. Không còn gì nữa, tuyệt đối không còn gì khác. Dạo gần đây cậu thấy không khí trong nhà không được tốt, nên muốn thanh lọc một chút. Đúng vậy, cửa sổ phòng tôi hơi nhỏ nên hơi bí bách. Thế nên cậu đã mua một chậu cây cảnh mới và đặt nó ở ngoài ban công. Đúng, tiệm hoa dưới lầu đang giảm giá nên tôi có mua một chậu. Nó tên là gì nhỉ? Thủy tiên. Đúng rồi, chính là hoa thủy tiên. Chủ tiệm nói loại này rất dễ nuôi, lại còn thanh lọc được không khí nữa. Đại sư, có phải chậu hoa đó có vấn đề gì không? Bị ai đó yểm bùa sao? Hoa thì không vấn đề gì. Vấn đề nằm ở sự thiếu hiểu biết của cậu. Con mèo của cậu đã liếm lá của chậu thủy tiên đó, hoặc là uống nước ở trong khay hứng của chậu hoa. Toàn bộ cây thủy tiên đều có độc. Với mèo thì là cực độc, đặc biệt là phần củ của nó. Triệu chứng chính là nôn mửa, co giật, cuối cùng là liệt thần kinh và tim ngừng đập. Trong chất nôn của nó chắc chắn có lẫn mảnh vụn của lá cây. Chỉ là cậu quá ngốc nên mới không nhận ra thôi. Nghe xong, anh shipper hoàn toàn ngây người. Anh đờ đẫn nhìn Kỳ Vọng Xuyên, đầu óc trống rỗng. Hoa thủy tiên có độc ư? Chỉ vì tôi muốn thanh lọc không khí một chút mà suýt chút nữa đã làm hại một sinh mạng nhỏ bé. Càng nghĩ, sự hối hận và sợ hãi lập tức bủa vây. Vậy, phải làm sao bây giờ? Đại sư, tôi phải làm sao đây? Mau bề nó đến bệnh viện khác đi. Nói với bác sĩ là nó bị ngộ độc hoa thủy tiên. Bảo họ nhanh chóng tiến hành gây nôn, rửa ruột và điều trị giải độc. Muộn thêm 10 phút nữa thì có là thần tiên cũng không cứu nổi đâu. Mau đi đi, anh gầm lên hai chữ cuối cùng. Anh shipper giật mình như bừng tỉnh khỏi giấc mộng, liền phi thẳng về phía bệnh viện. Số lần bói toán có hiệu lực. Đang tính toán, lúc này, người nãy giờ vẫn đứng quan sát ở bên cạnh, vị bác sĩ điều trị chính của bệnh viện thú y, liền bước tới. Ngộ độc hoa thủy tiên. Vị chuyên gia này, lời chẩn đoán vừa rồi của anh nghe có vẻ rất chuyên nghiệp. Chỉ là không biết anh tốt nghiệp trường nào, có chứng chỉ hành nghề thú y do nhà nước cấp không? Phản ứng của động vật họ mèo rất phức tạp. Nguyên nhân gây nôn mửa, tiêu chảy cũng vô cùng đa dạng. Khi chưa làm xét nghiệm sinh hóa và phân tích độc lập mà đã vội kết luận là ngộ độc thực vật, là một hành xáo vô cùng thiếu trách nhiệm. Ngộ nhỡ không phải ngộ độc hoa thủy tiên, mà là một căn bệnh cấp tính nào khác, anh có gánh nổi trách nhiệm này không? Những lời này vừa nói ra, những người nuôi thú cưng xung quanh bắt đầu suy nghĩ. Bác sĩ này nói cũng có lý đấy chứ. Ngộ nhỡ chẩn đoán sai, thì chẳng phải là làm hại con mèo nhỏ đó sao? Tôi đã bảo mà, vẫn là nên tin vào khoa học thì hơn. Những thứ này sẽ không biết nói dối đâu. Vậy, nay anh đã kiểm tra những gì cho con mèo đó? Và kê đơn thuốc gì rồi? Tôi đã khuyên cậu ta nên làm kiểm tra tổng quát, bao gồm xét nghiệm máu, chẩn đoán hình ảnh 5 x Cudanti Aphothecasius TX nên tôi chỉ có thể kê cho cậu ta một ít thuốc điều hòa đường ruột. Thuốc điều hòa đường ruột. Cho nên cái gọi là trách nhiệm của anh, cái khoa học của anh, chính là để cho một con vật sắp bị độc phát mà mất mạng đi uống cái loại men sáu sinh chẳng có chút tác dụng nào với độc tố thần kinh ư? Đây là quy trình thao tác chuẩn. Không có kiểm tra thì không có chẩn đoán. Cái nguyên tắc của anh sẽ hại chết con mèo đó đấy. Ngay lúc mùi thuốc súng giữa hai người ngày càng nồng nặc, anh shipper vừa rời đi lúc nãy lại chạy thục mạng quay về. Mọi người, làm ơn cho qua với. Con mèo nhỏ chỉ đi ngang qua bình hoa, sau đó liền bị co quắp tứ chi, sùi bọt mép. Bác sĩ làm thế nào cũng không tìm ra nguyên nhân. Cuối cùng lại được vị đại sư trước mắt này nói trúng phóc. Ngài đúng là thần tiên rồi. Ngài thật sự quá thần thông quảng đại. Tôi vừa tìm đến một bệnh viện khác. Tôi nói với bác sĩ là nó bị ngộ độc hoa thủy tiên. Họ còn nửa tin nửa ngờ, nhưng vẫn lập tức tiến hành gây nôn cho nó. Nó nôn ra thật rồi. Trong đống nôn ra thực sự có những mảnh vụn của hoa. Kết quả xét nghiệm cũng có rồi, xác nhận đúng là bị ngộ độc Ancalot như ngài nói. Hiện tại con mèo đã được tiêm thuốc giải độc. Bác sĩ, chẳng phải anh nói phải kiểm tra toàn thân sao? Chẳng phải anh nói đại sư thiếu trách nhiệm sao? Đại sư chỉ nhìn một cái là biết vấn đề nằm ở đâu rồi. Thiết bị của anh, quy trình của anh còn chẳng chuẩn bằng đôi mắt của đại sư nữa. Trời đất ơi, thực sự bị anh ấy nói trúng rồi. Đây đâu còn là xem bói nữa, đây chính là máy quét sống rồi. May mà anh shipper tin lời đại sư, nếu không con mèo nhỏ kia đã hẹo rồi. Nhìn những dòng chữ khoa học kia, Vương Hạo không thốt nên lời. Hệ thống kiến thức mà anh ta hằng tự hào, quy trình khoa học mà anh ta tin tưởng tuyệt đối, đã bị một tờ giấy mỏng manh phủ nhận hoàn toàn. Ánh mắt nhìn Kỳ Vọng Xuyên, từ khinh miệt đã chuyển thành kinh ngạc và sợ hãi. Khoa học vậy mà lại thua sao? Thua dưới tay một vị thần đến cả chứng chỉ hành nghề cũng không có. Hệ thống. Số lần bói toán có hiệu lực là ngày mồng 2 tháng 3. Sự thất bại của vị bác sĩ thú y trẻ tuổi đã trở thành lời quảng cáo tốt nhất cho Kỳ Vọng Xuyên. Những người nuôi thú cưng vừa rồi còn đứng quan sát, lần này đều ùa tới. Xem giúp tôi trước đi, tôi trả 2 vạn, đại sư.
Con mèo này của tôi đã mấy ngày không ăn không uống gì rồi. Xin ngài hãy xem giúp nó với. Mọi người trật tự một chút. Ở đây tôi có quy tắc của mình. Hôm nay chỉ còn lại một quẻ cuối cùng thôi. Câu này vừa nói ra, đám đông càng thêm xôn xao. Ai cũng muốn giành lấy cơ hội cuối cùng này. Kỳ Vọng Xuyên chỉ vào một người đàn ông lớn tuổi. Chính là anh đấy. Đại sư, ngài nhìn tôi làm gì? Con chim này của tôi vẫn rất khỏe, ăn được ngủ được. Còn khỏe hơn cả tôi nữa. Cơ thể nó thì không có bệnh. Chỉ là con chim này của nhà anh. Dạo này có phải hơi lắm lời không? Đại sư, Đại sư, nó chỉ là học theo rồi nói bậy thôi. Nó học từ tivi đấy, học trên tivi thôi. Em ơi, mở cửa đi nào. Vãi thật, chuyên nghiệp quá. Đây đâu có giống học từ tivi. Đây rõ ràng là rút ra từ kinh nghiệm thực tiễn mà. Đại ca à, tivi nhà anh cũng xịn đấy, có thể chia sẻ. Kênh nào không? Nghe vậy, mặt người đàn ông tối sầm lại. Anh ta chỉ hận không thể khâu cái mồm con chim chết tiệt kia lại. Con chim này không phải là lắm lời, mà là cái mồm quá lẻo mép. Dạo này có phải nó thường xuyên học những câu không phù hợp với môi trường gia đình, mà lại hay nói trước mặt vợ anh không? Đúng vậy, vợ tôi dạo này đang làm loạn lên với tôi đây. Cô ấy cứ tưởng tôi có người khác bên ngoài, còn đòi ly thân với tôi nữa. Tôi có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch tội. Kỳ Vọng Xuyên hắng giọng một cái, quyết định giúp anh ta một tay, cũng là để giúp mình hoàn thành nhiệm vụ. Anh bắt đầu phiên dịch lời độc thoại nội tâm của con vẹt đó. Nó nói rằng những từ mới học được gần đây đều là học từ một con thú nhồi bông ở trong xe của anh mà ra. Câu này vừa nói ra, mọi người đều giỏng tai lên nghe, sẵn sàng đón chờ những bí mật chấn động hơn. Người đàn ông ngẩn người. Thú nhồi bông? Trong xe tôi làm gì có thứ đó? Một thằng đàn ông như tôi mà lại để mấy thứ đó trên xe, chẳng phải sẽ bị người ta cười cho thối mũi sao? Mật khẩu là 4 con số 8. Nghe thấy thế, người đàn ông run bắn lên, sắc mặt bỗng chốc không còn một giọt máu. Đại ca à, dưới gầm ghế phụ của anh có phải đang giấu một chiếc điện thoại dự phòng không? Mật khẩu điện thoại là 4 con số 8. Giọng điệu Kỳ Vọng Xuyên rất bình thản, nhưng mỗi một chữ đều nện thẳng vào tim người đàn ông. Còn về con thú nhồi bông đó, là do anh đã cài đặt cho một liên lạc, được lưu tên là Em Yêu trong chiếc điện thoại này. Một đoạn nhạc chuông thông báo cuộc gọi riêng biệt. Con vẹt kia của anh có trí nhớ quá tốt. Mỗi lần anh ở trong xe, cứ ngỡ để nó ở ghế sau, thì nó sẽ không biết gì. Nhưng lúc anh lén lút nghe điện thoại, nó đã nghe thấy không sót một chữ nào. Ha ha ha, giờ thì nó đã học được cả nhạc chuông thông báo lẫn nội dung cuộc trò chuyện của anh luôn rồi. Cho nên, những gì vợ anh nghe thấy ở nhà không phải là nó đang học vẹt, mà là bản thu âm gốc tái hiện lại tại hiện trường. Vài câu nói rất lời, cả hiện trường im phăng phắc, mọi người đều nhìn với ánh mắt hỗn tạp giữa kinh ngạc, thương hại và nhịn cười đầy phức tạp. Nhìn người đàn ông đang đứng hình tại chỗ kia, đây đúng là màn công khai xử lý cực độ. Đã thế còn có cả lồng tiếng tại chỗ, với hiệu ứng âm thanh vòm sống động nữa chứ. Giấu ở dưới gầm ghế, đừng có nói cho vợ biết. Câu cuối cùng vừa thốt ra, người đàn ông hai chân rũ rượi, ngã ngồi bệt xuống đất. Lúc này, một hồi chuông điện thoại dồn dập vang lên. Anh ta lấy điện thoại ra xem, sắc mặt xám như tro tàn. Hóa ra là vợ anh ta thông qua live stream của người khác đã nhìn thấy toàn bộ sự việc. Anh ta tuyệt vọng nhìn về phía Kỳ Vọng Xuyên, muốn cầu xin đại sư cứu mình thêm một lần nữa. Số lần bói toán có hiệu lực là ngày mùng 3 tháng 3. Nhiệm vụ tam quá đã hoàn thành. Đang tổng kết phần thưởng. Chúc mừng ký chủ, hoạt tính tế bào ung thư não giảm 8%. Tuổi thọ còn lại tăng thêm 50 ngày. Chúc mừng ký chủ nhận được 2 triệu tiền mặt. Phát hiện hành 6 của ký chủ đã tác động đến chuỗi nhân quả. Đánh giá nhiệm vụ tăng cao. Chúc mừng ký chủ nhận được năng lực mới, thính giác nhạy bén. Ký chủ có thể lựa chọn lắng nghe hoặc khuếch đại âm thanh trong phạm 6 chỉ định, đối phó hiệu quả với chứng tăng thính lực do bệnh tật gây ra. Lưu ý, năng lực này chỉ có tác dụng với bản thân ký chủ. Sau khi nhận thưởng xong, Kỳ Vọng Xuyên liền quay người rời đi. Sáng sớm một tuần sau, Kỳ Vọng Xuyên đang ngồi sưởi nắng trước cửa nhà. Một chiếc xe hơi hồng kỳ màu đen từ từ dừng lại trước cửa nhà Kỳ Vọng Xuyên. Một ông lão bước xuống từ trên xe. Là tiên sinh Kỳ Vọng Xuyên đúng không? Mạo muội đến thăm, mong anh đừng bận tâm. Tôi họ Tiền, tên chỉ một chữ Lý. Hiện đang đảm nhiệm vai trò cố vấn cho một nhóm nghiên cứu chuyên đề đặc biệt tại Viện Khoa học Long Quốc. Kỳ Vọng Xuyên khựng lại một chút. Tấm vóc của Viện Khoa học Quốc gia nặng ký hơn nhiều so với mấy cái công ty truyền thông kia. Tìm tôi có việc gì sao? Chúng tôi đã quan tâm đến anh từ lâu rồi. Từ quẻ bói đầu tiên ở cửa cục dân chính thành phố, đến màn bói bài tà dâu dưới lầu đội hình cảnh, ông lão đem những chuyện của Kỳ Vọng Xuyên kể lại một lượt từ đầu đến cuối. Mỗi một lần dự đoán của anh, độ chính xác của kết quả đều vượt xa logic thông thường và phạm 6 giải thích của xác suất thống kê.
Tôi chỉ là đoán mò thôi, chẳng qua là do may mắn thôi mà. Mọi người nể mặt nên ủng hộ thôi. Ông cũng biết đấy, tôi chỉ là một bệnh nhân sắp đăng xuất rồi. Chẳng giúp ích được gì cho Long Quốc đâu, kỳ vọng xuyên muốn rũ sạch mọi liên quan. Nghe xong, ông lão lại nở một nụ cười đầy ẩn ý. Vậy sao? Đây là thứ mà chúng tôi thông qua một số kênh đặc biệt. Có được. Bản báo cáo khám sức khỏe mới nhất của anh cách đây 3 ngày. Báo cáo cho thấy, khối u trong não của anh không những không tiếp tục ác hóa, mà trái lại còn xuất hiện dấu hiệu vôi hóa. Thể tích đã thu nhỏ lại 23%. Hoạt tính của tế bào ung thư đang giảm đi với một tốc độ mà lý thuyết y học hiện nay không thể nào giải thích được. Tiếp tục giảm xuống. Cậu không phải là không có ích cho quốc gia đâu. Chính bản thân cậu chính là thứ phi tự nhiên mà chúng tôi quan tâm nhất. Hiện tượng đó, các ông muốn thế nào? Xin đừng hiểu lầm. Hôm nay tôi tìm đến cậu không phải để ép buộc làm gì cả, mà là đại diện cho quốc gia chính thức gửi tới cậu một lời mời. Chúng tôi hy vọng cậu có thể lấy thân phận cố vấn đặc biệt, hỗ trợ chúng tôi thực hiện một nghiên cứu đặc thù. Nghiên cứu gì?